Ngô lão, ông có nghiên cứu về ngọc thạch. Theo ông thì khối ngọc thạch này đáng giá bao nhiêu tiền? Tôi từng nghe Trình Hạo nhắc đến khối đá này. Kích thước như thế này thực sự hiếm thấy. Xét về chất lượng, đây hẳn là phỉ thúy băng chủng hố cổ. Mặc dù màu sắc không đạt đến cấp độ lục đế vương, nhưng cũng có giá trị siêu tầm không tồi. Ít nhất là 30 triệu. Khối ngọc thạch này được định giá trong phạm vi 8 chữ số. 10 trăm, nghìn vạn, 10 vạn, trăm vạn, nghìn vạn. Ngô lão định giá thật chuẩn xác. Không ngờ bên trong khối đá này lại ẩn chứa điều kỳ diệu khác. Hạo Nam, vừa rồi là anh may mắn thôi. Lần này Ngô lão đã lên tiếng rồi, anh đừng viết bậy nữa. Cô yên tâm, tôi sẽ không viết bậy đâu. Số 24 ra giá 40 triệu. Số 3 ra giá 65 triệu. Số 9 ra giá 10 tỷ. Tôi ra giá đó. Hạo Nam, cho dù lần này anh may mắn lại đoán đúng đi nữa, tôi cũng không thể lập tức lấy ra 10 tỷ được. Không sao, tôi cũng không lấy ra được. Anh đừng nói bậy nữa. Ngô lão đã nói rồi, 30 triệu, nếu đáng giá 10 tỷ, tôi sẽ theo họ anh. Xin hỏi phu nhân Trình, liệu có thể cho lão phu lên đài xem xét khối đá này ở cự ly gần không? Đương nhiên là được, mời Ngô lão. Khối này quả thực chỉ là một khối phỉ thúy băng chủng, nhưng rõ ràng độ giòn bên trong không đủ. Cho dù thế nào đi nữa, nó cũng không thể đáng giá 10 tỷ. Tiểu hữu này, cậu chỉ nhìn thoáng qua từ xa, làm sao có thể đưa ra kết luận như vậy? Có bằng chứng không? Ngô lão, tôi thấy ông đừng nên lãng phí thời gian với loại người này nữa. Hắn ta rõ ràng là được nhà khác phái đến để phá đám Trình tổng. Người đâu, bắt hắn ta ra ngoài, giao cho đội chấp pháp thẩm vấn hắn thật kỹ lưỡng. Xin lỗi mọi người, phu nhân Trình, anh ấy chỉ là chưa từng trải sự đời, không cố ý gây rối đâu. Đã khiến mọi người chê cười rồi, chúng tôi đi ngay đây. Diệp Tư Trúc, đến giờ con vẫn còn che chở cho hắn ta sao? Hắn ta đắc tội với phu nhân Trình đấy. Con muốn liên lụy cả Diệp ra sao? Anh làm gì đấy, bảo vệ? Phu nhân Trình, đừng căng thẳng, tôi chỉ muốn mọi người mở mang tầm mắt thôi. Kẻ nào dám phá đám tập đoàn Trình Thịnh của tôi? Trình tổng, anh đã đến rồi. Trình tổng, vừa nãy chính là người này, liên tục gây rối. Tôi thấy hắn ta chắc chắn không có ý tốt. Đúng vậy, thằng nhóc này cứ khăng khăng nói rằng khối ngọc thạch này đáng giá 10 tỷ, lại còn cố ý làm hỏng nó, rõ ràng là đến gây chuyện. Đúng vậy, tôi thấy hắn ta căn bản không coi Trình tổng anh ra gì. Không ngờ anh vẫn còn sống. Nhờ phúc của anh, tôi vẫn sống tốt. Chuyện gì thế này? Hắn ta lại quen biết Trình tổng sao? Vậy chúng ta đừng vội, hãy xem xét tình hình đã. Giá trị thực sự của khối đá này chỉ có tôi là rõ nhất, không phải sao Trình tổng? Dù sao đi nữa, bây giờ tôi mới là Trình tổng. Tôi nói nó đáng giá bao nhiêu thì nó đáng giá bấy nhiêu. Đúng, hôm nay cho dù Trình tổng nói nó không đáng một xu, tôi cũng chấp nhận. Xin lỗi Trình tổng, chúng tôi đi ngay bây giờ. Hóa ra là Diệp tiểu thư, mỹ nhân số 1 Giang Thành. Quả nhiên danh bất hư truyền. Sao nào, muốn đứng ra bảo vệ thằng nhóc này sao? Trình tổng, tôi thay mặt anh ấy xin lỗi anh, xin lỗi anh. Diệp tiểu thư, xin lỗi thì phải thể hiện chút thành ý chứ. Không sao, nếu thật sự không nghĩ ra, hôm khác tôi sẽ đích thân chỉ bảo cho cô. Trình tổng, sao anh có thể? Đây là ân oán giữa anh và tôi, không liên quan đến Diệp tiểu thư. Được thôi, vậy chuyện anh phá đám chỗ tôi và buông lời ngông cuồng này giải quyết thế nào đây? Đừng quên, bây giờ tôi có cả vạn cách khiến anh sống không bằng mất mạng. Anh chắc chắn rằng người buông lời ngông cuồng là tôi như vậy sao? Vậy anh có dám đánh cược với tôi một ván không? Cược với tôi sao? Anh lấy gì ra mà đánh cược với tôi? Cược viên ngọc thạch này, nếu nó không đáng giá 10 tỷ, tôi sẽ dâng lên anh 10 tỷ bằng cả hai tay. Nếu nó đáng giá 10 tỷ, anh hãy tặng viên ngọc thạch này cho tôi. Đừng có làm trò nữa, anh chỉ là một tên trai bao ăn bám thôi. Lấy đâu ra mà kiếm được 10 tỷ? Bán thân hả? Đường đường là chủ tịch của tập đoàn Trình Thịnh, lại không dám đánh cược với một tên trai bao sao?
Anh sợ tôi thắng anh sao? Nực cười, có gì mà tôi không dám cược. Nếu cậu không lấy ra được 10 tỷ, tôi sẽ lột sạch cậu để trừ nợ. Khoan đã, ai nói khối ngọc thạch này không đáng giá 10 tỷ? Đây chính là một khối phỉ thúy cao cấp bậc nhất, loại long thạch chủng đế vương lục, là cực phẩm ngàn năm khó gặp trong giới phỉ thúy đấy. Ngô lão, vậy giá trị của khối phỉ thúy này là bao nhiêu? Một khối phỉ thúy long thạch chủng lớn như thế này, có thể nói là có thị trường, nhưng vô giá. Tôi sống đến tuổi này rồi, đây là lần đầu tiên được thấy. Giá trị tối thiểu là 10 tỷ. Chỉ có hơn chứ không kém. Đáng giá đến thế sao? Bây giờ anh thấy rõ chưa? Rốt cuộc thì ai mới là người chưa từng thấy đời, ai là người không có mắt nhìn? Trước đây mắt nhìn của mình cũng kém thật đấy, lại có thể đặt một khối đá quý giá như vậy vào bể cá để làm cảnh. Trình tổng, có phải anh nên thực hiện lời hứa cá cược rồi không? Lời hứa cá cược gì cơ? Dạo này tai tôi không được tốt lắm. Mọi người có ai nghe thấy lời hứa cá cược gì không? Trình tổng lúc nào cũng thế này sao? Đây chẳng phải là thất hứa. Tôi không nghe thấy gì cả. Các người có nghe thấy không? Trình Hạo, cậu luôn miệng nói người làm ăn phải giữ chữ tín nhất. Chẳng lẽ hôm nay lại lật lọng trước mặt nhiều người như vậy sao? Lão già khốn kiếp, tôi cho ông mặt mũi rồi phải không? Ông xã, anh có phải uống quá chén rồi không? Ngô lão có ơn lớn với Trình Hạo đấy, đừng quá đáng, sẽ bị lộ tẩy đấy. Ngô lão, xin lỗi ông, vừa nãy tôi đã uống hơi nhiều, đầu óc hơi choáng váng. Nếu đã như vậy thì tôi xin chịu thua cuộc. Theo như đã nói lúc nãy, khối ngọc thạch này tặng cho cậu 10 tỷ. Thằng nhóc này đúng là nhặt được món hời lớn rồi. Vừa rồi cảm ơn Ngô lão đã ra tay giúp đỡ. Không có gì. Nhưng lão phụ ta đây lại có một lời thỉnh cầu không phải phép. Không biết vị tiểu hữu đây có bằng lòng chấp thuận không? Ông cứ nói, lão phu đã lăn lộn trong giới đồ cổ và ngọc thạch nhiều năm. Đây là lần đầu tiên được thấy khối phỉ thúy long thạch chủng có phẩm chất thượng thừa như thế này. Tôi thật sự vô cùng yêu thích nó. Không biết vị tiểu hữu đây có vui lòng nhượng lại cho tôi không? Lão phu nguyện ý trả 12 tỷ để mua lại nó, có được không? Cái này, thằng nhóc, Ngô lão muốn mua khối ngọc thạch của cậu, đó là nể mặt cậu đấy. Cậu đừng có không biết điều. Đúng vậy, thằng nhóc cậu dựa vào vận may mà nhặt được 12 tỷ, cậu cứ lén lút mà vui đi. Không thể nói như vậy được. Nếu 12 tỷ vẫn chưa đủ, tôi có thể tăng giá. 15 tỷ được không? 15 tỷ sao? Thằng nhóc này đúng là gặp vận may chó ngáp phải ruồi rồi. Này nhóc, tôi khuyên cậu mau đồng ý đi. 15 tỷ đủ cho cậu tiêu xài 10 đời rồi. Chẳng lẽ cậu thấy Ngô lão thích khối ngọc thạch này, muốn ngồi đó hét giá lừa tiền của Ngô lão sao? 20 tỷ tệ. Đây là mức giá cao nhất mà tôi có thể đưa ra rồi. Ý cậu thế nào? Xin lỗi Ngô lão, khối ngọc thạch này tôi không bán. Trình Hạo Nam, cái đồ mặt trắng nhà cậu đừng có không biết tốt xấu. 20 tỷ từ trên trời rơi xuống không cần. Người này bị điên rồi sao? Có những người chính là không có số hưởng phú quý, tiền đưa đến tận mắt cũng không nắm bắt được. Nếu tiểu hữu đã có thái độ kiên quyết như vậy thì thôi vậy. Quân tử không đoạt thứ người khác yêu thích. Lão phu đây cứ xem như là không có duyên với khối ngọc thạch này. Khoan đã Ngô lão, ý của tôi là tuy rằng khối ngọc thạch này tôi không bán, nhưng nếu ông đã thích nó đến vậy, tôi sẽ tặng nó cho ông. Cậu thật sự cam lòng tặng nó cho tôi sao? Quân tử không đoạt thứ người khác yêu thích, ông cứ nhận lấy đi. Nếu đã như vậy, tôi cũng không thể nhận không. Ngô Nguyên Trung tôi nguyện ý kết giao bằng hữu với tiểu hữu. Nếu cậu gặp khó khăn, lão phu tôi có thể giúp cậu một lần, vô điều kiện. Thế nào? Ngô lão lại chủ động muốn mắc nợ ân tình. Chuyện này thật sự chưa từng nghe thấy bao giờ. Ân tình của Ngô lão còn đáng giá hơn 20 tỷ nhiều. Ông đã nói như vậy rồi, vậy tôi chỉ có thể cung kính tuân theo thôi. Tốt, thật ra lão phu cũng mệt rồi, sẽ không làm phiền các thanh niên các cậu nữa. Chư vị, xin cáo từ.
có thể không động lòng trước 20 tỷ, lại còn nhận được ân tình của Ngô lão không công. Người này không hề đơn giản. Nhưng vừa nãy cậu ta đã khiến Trình tổng mất mặt như vậy, Trình tổng chắc chắn sẽ không tha cho cậu ta. Loại người này, Trình tổng bóp mất mạng dễ như bóp mất mạng một con kiến vậy. Các vị, buổi đấu giá xin kết thúc tại đây. Hội nghị chiêu thương sẽ tiếp tục. Tôi tin rằng màn thể hiện vừa rồi của cô Diệp, mọi người đều đã thấy rõ. Tôi xin tuyên bố, tập đoàn Hoa Diệp sẽ vĩnh viễn mất đi cơ hội hợp tác với tập đoàn Trình Thịnh. Đây chính là kết cục của việc đắc tội với Trình tổng, phong sát toàn thành phố. Lần này tập đoàn Hoa Diệp xem như xong rồi. Tập đoàn Hoa Diệp là do cô Diệp tự tay gây dựng nên. Đáng tiếc, vì một tên mặt trắng mà hủy hoại tất cả. Từ Trúc, tôi. Hạo Nam, anh đi đi. Từ Trúc, tôi có thể giúp cô. Hạo Nam, anh đừng gây thêm rắc rối cho tôi nữa. 3 năm trước, tôi tay trắng lập nghiệp, một tay sáng lập tập đoàn Hoa Diệp. Mục đích là để chứng minh tôi không phải là bình hoa để liên hôn gia tộc. Tôi muốn bà nội biết tôi có năng lực, tôi có thể thừa kế tập đoàn Diệp Thị. Nhưng hôm nay, anh đã phá hủy tất cả rồi. Từ Trúc, tôi thực sự có thể giúp cô. Anh giúp tôi sao? Bị tập đoàn Trình Thịnh phong sát rồi. Tập đoàn Hoa Diệp ở Giang Thành sẽ khó mà tiến lên được một bước. Anh có thể có cách gì chứ? Chúng ta đi tìm Ngô lão, ông ấy có thể giúp tập đoàn Hoa Diệp. Nhưng Ngô lão chỉ cho anh cơ hội một lần thôi. Anh hoàn toàn có thể dựa vào đó mà thăng tiến. Chuyện hôm nay là do tôi gây ra, tôi sẽ chịu trách nhiệm. Hơn nữa, tôi không chịu được khi thấy con gái khóc. Nhưng đây dù sao cũng là cơ hội của anh. Không được, tôi phải đi tìm Trình tổng lần nữa. Trình tổng, chỉ cần anh chịu tha thứ cho tập đoàn Hoa Diệp, anh bảo tôi làm gì cũng được. Làm gì cũng được sao? Từ Trúc, đừng đồng ý với hắn ta. Chỉ cần tôi có thể làm được. Được, vậy tôi muốn thằng nhóc này quỳ xuống liếm sạch giày cho tôi. Trình tổng, anh có thể đổi yêu cầu khác được không? Cô có tư cách mặc cả với tôi sao? Đồ trai bao được liếm giày cho Trình tổng chúng tôi là phúc phận của cậu đấy. Đúng vậy. Ngay cả một hạt bụi trên giày của Trình tổng cũng còn đáng giá hơn cái thằng ăn bám như cậu. Con thấy chưa Từ Trúc? Cái thằng trai bao này tự mình gây ra họa lớn, làm liên lụy đến con, nhưng lại không chịu vì con mà xin lỗi Trình tổng. Người này không thể làm bạn trai con được. Con vẫn nên ngoan ngoãn gả cho Thẩm thiếu đi. Quyền thế của Thẩm thiếu không phải là thứ mà người này có thể sánh bằng. Đúng vậy, Từ Trúc. Chỉ cần cô đồng ý gả cho tôi, tập đoàn Thẩm thị tôi sẵn lòng mua lại. Tập đoàn Hoa Diệp, cô cứ tiếp tục làm Diệp tổng của cô, thế nào? Trình tổng, chỉ cần anh chịu tha thứ cho tôi sẵn lòng dâng tặng anh mảnh đất mới lấy được của tập đoàn Hoa Diệp ở phía nam thành phố. Đây là mảnh đất tốt nhất của tập đoàn Hoa Diệp rồi. Tôi có thừa đất đai, không thiếu mảnh này. Tôi chỉ cần thằng nhóc này quỳ xuống liếm sạch giày cho tôi. Mảnh đất đó tôi biết có sự bảo đảm, giá trị phát triển rất lớn. Đúng vậy, nếu tập đoàn Hoa Diệp phát triển tốt, giá trị ước tính của mảnh đất này có thể tăng lên 30 tỷ. Hóa ra bên dưới mảnh đất này có một bãi tha ma khổng lồ. Không phát triển thì không sao, phát triển chắc chắn sẽ xảy ra chuyện ngay lập tức. Không quá 3 ngày chắc chắn sẽ lỗ nặng. Tốt nhất là nên nhanh chóng bán đi. Thế nào, cô đã nghĩ kỹ chưa? Là giữ tập đoàn Hoa Diệp của cô, hay là giữ người này? Trình tổng, mảnh đất này đã là sự nhượng bộ lớn nhất mà tôi có thể đưa ra rồi. Tôi đã nói rồi, lão tử đây không cần cái mảnh đất nào cả. Không sao, anh sẽ cần nó thôi. Từ Trúc, mau chóng thu hồi hợp đồng lại đi. Mảnh đất này không thể đưa cho anh ta. Hạo Nam, anh đừng nói nữa, anh đã gây đủ rắc rối cho tôi. Cô không biết giá trị thực sự của mảnh đất này, tuyệt đối không được giao cho hắn. Ở đây đông người, tôi không thể nói cho cô biết tại sao, nhưng cô nhất định phải tin tôi. Cậu lại nhìn ra rồi sao? Ở đây có nhiều ông chủ lớn như chúng tôi đều không nhìn ra, thế mà riêng cậu lại nhìn ra. Cậu nghĩ cậu là cái thá gì? Người có tầm nhìn đầu tư cao nhất Giang Thành. Trình tổng dám nói thứ hai, không ai dám nói thứ nhất. Cỡ cậu cũng dám lớn tiếng trước mặt Trình tổng sao? Cậu chỉ xứng đáng liếm giày cho Trình tổng thôi. Không đúng, Lâm Phi, Trình Hạo luôn có tầm nhìn đầu tư sắc bén, chưa từng thất bại. Chẳng lẽ mảnh đất này thực sự có bí ẩn gì sao? Nhưng nhìn nó đúng là một mảnh đất rất đỗi bình thường mà. Trình tổng,
Trước đây tôi đã xúc phạm anh. Tôi xin lỗi anh. Nếu anh có thể đại phát từ bi, buông tha mảnh đất này, tôi nguyện quỳ xuống trước mặt anh, liếm giày cho anh. Khoan đã. Thôi đi, Diệp Tổng, tôi cũng không phải là người không biết lý lẽ như vậy. Mảnh đất này tôi nhận. Thật sao? Vậy chuyện của tập đoàn Hoa Diệp? Tôi đã nói rằng nếu tôi lấy mảnh đất này thì sẽ tha cho các người sao? Trình Tổng, sao anh có thể thất hứa như vậy? Đi thôi, Từ Trúc, tôi đã nói từ lâu rồi. Trình Tổng này không phải là người tốt lành gì. Ngô lão gia, cho phép tôi nói thẳng. Ông có bệnh. Anh là người kiểu gì vậy hả? Đừng có thấy ông nội tôi khách sáo với anh mà ăn nói lung tung. Tiểu Hữu Hạo Nam, cậu lo xa rồi. Tôi vừa mới đi kiểm tra sức khỏe tổng quát xong. Sức khỏe tốt lắm đó. Ông nhất định phải tin tôi có thể nhìn thấy những thứ mà người khác không nhìn thấy. Đừng có ăn nói lung tung. Ngô lão gia, nếu như tôi nói tôi là Trình Hạo, ông có tin không? Cậu nói gì? Ngô lão gia, tôi không chỉ biết giá trị thật sự của cái ấm tử sa này, mà tôi còn biết năm đó bỏ ra 20 tệ không chỉ mua được cái ấm tử sa này, mà còn được tặng kèm 7 cái chén trà nhỏ. Ông nói số lẻ không giữ được của, nên lại bảo Trình Hạo lấy một cái nữa. Chính là cái này đây. Những lời anh vừa nói, cô tin không? Tôi không tin. Tuy rằng Trình Tổng không phải là người tốt đẹp gì, nhưng cũng không phải là loại người mà một người bình thường như anh có thể so sánh được. Anh đừng có nói lời khoác lác nữa. Được thôi, nếu đã như vậy, mọi chuyện đều đã xong rồi. Tôi đi trước đây. Anh đi đâu vậy? Vốn dĩ cô đến đây là để nhờ tôi giúp đỡ, nhưng tôi lại gây cho cô nhiều phiền phức như vậy. Tôi đoán chắc sau này cô cũng không muốn gặp lại tôi đâu. Giang hồ hữu duyên tái kiến, Diệp tiểu thư. Bọn người Bạch Mộng Mộng luôn theo dõi tôi, ở bên cạnh tôi. Có lẽ thật sự sẽ có phiền phức lớn. Anh ta thật kỳ lạ, rõ ràng đã giúp mình, vậy mà lại chẳng nhu cầu gì cả. Diệp Tư Trúc, con mau về đây cho bà. Chuyện gì vậy bà? Nhà có chuyện gì sao? Con còn mặt mũi hỏi sao? Con đã làm cho nhà họ Diệp mất mặt như thế, trước mặt Trình Tổng, con còn dám trước mặt thiếu gia Thẩm tìm một người bạn trai. Diệp Tư Trúc, con muốn làm phản sao? Nếu con còn là người nhà họ Diệp thì mau chóng quay về ngay, sau đó ngoan ngoãn gả vào nhà họ Thẩm. Đừng hòng nghĩ đến chuyện thừa kế gia tộc nữa. Hạo Nam ơi! Hạo Nam! Anh cưới tôi đi. Cô bảo tôi ở rể sao? Đúng vậy, một khi tôi gả ra ngoài sẽ không còn cơ hội thừa kế nhà họ Diệp nữa. Vì vậy tôi cần một người ở rể. 1 năm 1 triệu, coi như là lương hàng năm tôi thuê anh làm chồng của tôi. Đợi tôi giành được cơ hội thừa kế nhà họ Diệp, hôn nhân của chúng ta sẽ tự động chấm dứt. Tôi còn có thể cho anh thêm 10 triệu nữa. Thế nào? Tôi không cần tiền. Vậy anh muốn gì? Thế này đi, chúng ta đánh cược đi. Cược tôi không chỉ có thể giúp cô thừa kế nhà họ Diệp, mà còn có thể khiến thành tựu của cô vượt xa Trình Tổng, trở thành người giàu nhất Giang Thành. Sao có thể chứ? Anh đừng đùa nữa Hạo Nam. Vậy nếu tôi thực sự làm được, cô sẽ thực sự gả cho tôi, được không? Tôi... Sao thế? Không dám sao? Cược thì cược, có gì mà không dám. Dù sao thì anh cũng không thể làm được. Đi thôi, chúng ta đi. Làm thủ tục chuyển nhượng lô đất đó trước. Tư Trúc, chuyện tôi đã hứa nhất định sẽ làm được, trước đây là vậy, bây giờ cũng thế. Anh đợi tôi ở đây nhé. Tôi muốn mua hết cả tòa nhà này. Thư gì? Tòa nhà này của chúng tôi đã có người mua rồi. Làm như vậy là vi phạm hợp đồng. Cái gì? Mẹ, con đưa mẹ nhiều tiền như vậy, tại sao cứ nhất thiết phải mua nhà lầu? Mẹ đi mua biệt thự ở Thiên Long Hoa Phủ đi. Mẹ không thích. Cả tòa nhà này có thể thu được bao nhiêu tiền thuê nhà chứ? Mẹ chỉ thích thu tiền thuê nhà thôi. Con biết gì mà nói. Dì ơi, chúng tôi thực sự không có cách nào. Không có cách nào thì gọi quản lý của các cô đến đây cho tôi. Không mua được chưa chắc đã là chuyện xấu đâu. Là anh, là mày. Cái tên mặt trắng nhà mày, lần trước ở hộp đêm đã tha cho mày một lần, mày còn dám xen vào chuyện của tao sao? Có tin tao phế mày luôn không? Không phải, đại ca, anh đừng hiểu lầm, tôi chỉ đi ngang qua thôi. Vậy thì mau cút ngay cho tao. Nhưng mà đại ca,
tôi vẫn phải nhắc nhở anh một câu, lô đất này sớm muộn gì cũng mất giá thôi. Thằng nhóc nhà mày bớt ở đây nguyền rủa tao đi. Đây chẳng phải là anh Cường sao? Anh xem ưng căn nhà nào, cứ nói với tôi. Mời anh Cường đi lối này. Đại ca, tôi đã làm hết sức rồi, nếu lỗ tiền thì đừng trách tôi nhé. Ông nội, đã được kiểm tra rồi. Là ung thư ruột giai đoạn đầu, nhưng bác sĩ nói nếu chữa trị bây giờ, tỷ lệ sống sót vẫn rất cao. Mau giúp ông chuẩn bị một chút. Ông phải đích thân đi cảm ơn tiểu hữu Hạo Nam. Lên xe, ông nội có lời mời. Đây là thái độ mời người sao cô Ngô. Anh Trình, xin mời anh lên xe, được không? Phải vậy, đây mới là thái độ mời người chứ. Từ Trúc, cô về trước đi, tôi xong việc sẽ đến tìm cô. Vậy anh cẩn thận nhé. Cậu thông minh như vậy, chắc hẳn có thể đoán được hôm nay tôi gọi cậu đến là muốn nói gì rồi chứ. Tiểu hữu Hạo Nam, nhờ có cậu, tôi mới kịp thời phát hiện ra ung thư ruột. Cậu thật sự đã cứu mạng tôi rồi. Ơn một giọt nước, phải báo đáp bằng suối nguồn. Ngô lão, không cần bận tâm. Cậu thông minh như vậy, có đoán được hôm nay tôi muốn hỏi gì không? 10 tỷ. Nửa năm trước, tập đoàn Trình Thịnh gặp khó khăn về vốn lưu động. Tôi lấy danh nghĩa cá nhân, đã vay ông 10 tỷ và hứa với ông lãi suất hàng tháng là 5%. Ngày hoàn trả là ngày 12 tháng 9, tức là hôm qua. Nhưng hôm qua, ông đã không nhận được 13 tỷ cả vốn lẫn lãi. Bởi vì Trình tổng hiện tại này căn bản không hề biết đến sự tồn tại của khoản tiền này. Trình Hạo ơi Trình Hạo, cậu thật sự là Trình Hạo. Trình Hạo vẫn chưa mất mạng. Không được, nhất định phải giải quyết hắn ngay lập tức. Anh vội gì chứ? Tuy bây giờ hắn còn sống, nhưng hắn chẳng là gì cả. Hắn có thể gây ra sóng gió gì chứ? Đúng vậy, bây giờ hắn chẳng là gì cả. Chẳng phải vẫn để tôi muốn làm gì thì làm sao? Đúng vậy, hơn nữa, chẳng phải chúng ta vừa mới nhặt được một mảnh đất tốt từ tay hắn sao? Không ổn rồi, Trình tổng, mảnh đất đó xảy ra chuyện rồi. Phải làm sao đây? Căn nhà này tôi mua là để dùng để tăng giá trị. Bây giờ đào ra một bãi tha ma. Các người phải bồi thường, mau bồi thường tiền đi. Ai dám sống trên bãi tha ma chứ? Trên đó có cả một tòa nhà của tôi đấy. Bồi thường đi, mau trả lại tiền. Trả tiền, nhất định phải trả tiền. Trả. Diệp Tư Trúc, hôm nay chị không đi được đâu. Hợp đồng chuyển nhượng tập đoàn Hoa Diệp và thỏa thuận ly hôn. Hôm nay chị phải chọn một trong hai. Cậu nằm mơ đi. Đồ tiện nhân nhà mày, sao mày lại nói chuyện với em trai mày như thế? Mẹ, dù mẹ không thích con, nhưng tại sao mẹ lại phải giúp cái tên con riêng Diệp Như Long này chứ? Mày còn dám nói, chính vì sinh ra cái đồ phá hoại như mày nên bố mày mới ra ngoài tìm người phụ nữ khác, khiến tao không ngẩng mặt lên được trong nhà họ Diệp. Long Long là đứa con tao nuôi từ nhỏ đến lớn ở nhà họ Diệp này, tao giúp nó thì có gì sai sao? Nghe rõ chưa Diệp Tư Trúc, đây chính là số phận của chị. Nếu chị không chọn, vậy tôi sẽ khiến chị không nhận được gì cả. Ra tay. Buông tôi ra. Buông ra. Buông tôi ra. Dừng tay. Hạo Nam, chặn hắn lại cho tôi. Hạo Nam, các người định làm phản sao? Đây là do cháu trai của bà gây sự trước. Cậu dẫn theo nhiều người như vậy đến đây là có ý gì? Là một người đàn ông bảo vệ vợ mình, có vấn đề gì sao? Hạo Nam, nhanh lên, chúng ta mau đến tập đoàn Hoa Diệp. Diệp Như Long, chuyện này tôi sẽ nhớ kỹ. Trình Hạo Nam, lại là anh phá hỏng chuyện tốt của tôi. Sao cậu lại để chúng chạy thoát? Bây giờ tình hình thế nào? Diệp tổng, trên sổ sách công ty, phần lớn đã bị thâm hụt. Hiện tại tập đoàn Hoa Diệp chỉ là một cái vỏ rỗng. Công ty có thể lấy ra bao nhiêu tiền để cứu vãn tình thế khẩn cấp? Nhiều nhất là 100 triệu. 100 triệu là đủ rồi. Anh định đầu tư chứng khoán sao? Tuyệt đối không được. Anh nghĩ đầu tư chứng khoán là trò đùa sao? Người bình thường tham gia thị trường chứng khoán chắc chắn 10 phần mất cả 10. Hãy tin tôi, bây giờ chỉ có tôi mới cứu được tập đoàn Hoa Diệp, nhưng một khi mạo hiểm thất bại, tổn thất của chúng ta sẽ còn lớn hơn. Trong tình huống hiện tại,
Chỉ có Trình Hạo, người từng tạo ra huyền thoại chứng khoán năm xưa, mới có thể cứu vãn. Anh dựa vào cái gì? Hãy tin tôi có thể cứu được. Dựa vào việc tôi chính là Trình Hạo, hơn nữa còn là Trình Hạo đã được khai sáng. Được, Hạo Nam, chuyện này giao cho anh, toàn quyền phụ trách. Trợ lý Tô, cô hãy phối hợp. Diệp tổng, cô điên rồi sao? Đừng nói nhảm. Bất động sản Trương Hồng, toàn bộ 100 triệu đều đổ vào. Giá hiện tại của bất động sản Trương Hồng là 9 tệ 3, 5 phút nữa sẽ tăng lên 11 tệ 7, đến lúc đó bán hết toàn bộ. Tăng rồi, thật sự tăng rồi. Diệp tổng, tôi vừa bán ra theo lời anh ấy nói, Trương Hồng lại bắt đầu giảm giá rồi, chúng ta đã kiếm được hơn 300 triệu dòng. Hạo Nam, vận may anh tốt thật đấy. Thẩm tổng, tập đoàn Hoa Diệp lại dám tham gia vào thị trường chứng khoán. Nếu Diệp Tư Trúc đã thành tâm muốn tìm mất mạng, vậy chúng ta giúp cô ta một chút, khiến cô ta hoàn toàn hết hy vọng. Thẩm tổng, anh có chắc chắn không? Có chắc chắn không hả? Thẩm Đào tôi lăn lộn trên thị trường chứng khoán, ít nhất cũng đã 10 năm rồi. Trình tổng là số 1 Giang Thành. Thẩm Đào tôi chính là số 2. Năm đó Trình tổng có thể dùng 20 tệ, thắng được 37 triệu. Thẩm Đào tôi dùng 100 triệu kiếm 2 tỷ. Có phải là vấn đề không? Vậy Thẩm tổng, tôi đây còn có 500 triệu nữa, chúng ta nên làm thế nào đây? Tôi sẽ thêm 500 triệu nữa. 1 tỷ, mua hết cổ phiếu truyền thông Chí Nhất. Nhưng truyền thông Chí Nhất này trông có vẻ bình thường thôi mà. Nghe lời tôi, mua nó đi. Cậu đừng quên, mục tiêu của chúng ta là phải đánh sập chứng khoán Hoa Diệp. Chúng ta trước hết dùng 500 triệu đẩy giá cổ phiếu Chí Nhất lên cao. Bọn họ nhất định sẽ hùa theo mua vào. Đến lúc đó chúng ta lại bán ra hết toàn bộ. Tiền của bọn họ đương nhiên sẽ đổ sông đổ biển. Diệp tổng, cô mau nhìn kìa, truyền thông Chí Nhất tăng giá điên cuồng rồi. Đừng vội, hóa ra là Diệp Như Long đã nhập cuộc. Anh ta đang cố ý đẩy cao giá cổ phiếu Chí Nhất nhằm thu hút chúng ta mua vào. Đến lúc đó bọn họ sẽ bán ra hết toàn bộ, khiến chúng ta bị kẹt cứng. Vậy thì đừng quan tâm đến bọn họ. Bây giờ bọn họ chắc là đang chờ chúng ta mắc bẫy đấy. Vậy thì cứ chơi với bọn họ một chút. Trợ lý Tô, 300 triệu vừa rồi, mua hết cổ phiếu truyền thông Chí Nhất. Thành tiên sinh, tại sao rõ ràng biết là bẫy mà anh vẫn còn muốn bước vào? Đương nhiên tôi có lý lẽ của riêng mình. Thẩm tổng, bọn họ quả nhiên đã cắn câu rồi. Chính là lúc này, bán hết toàn bộ cổ phiếu Chí Nhất đi. Thẩm tổng, kể từ khi chúng ta rút lui, cổ phiếu truyền thông Chí Nhất bắt đầu giảm giá. Chúng ta đã kiếm được trọn vẹn 15 tỷ rồi. Ước chừng tập đoàn Hoa Diệp bây giờ đã lỗ đến mức không còn một mảnh quần lót. Nói không chừng hai tình nhân nhỏ đó đang ôm nhau khóc thút thít đấy. Thẩm tổng, vẫn là anh lợi hại nhất. Diệp tổng, truyền thông Chí Nhất sắp chạm mức giá sàn rồi. Hạo Nam, phải làm sao đây? Alo Ngô lão, ông đoán xem tôi đang làm gì? Dám đánh cuộc chiến cổ phiếu với cậu. Giúp tôi bỏ ra 1 tỷ mua truyền thông Chí Nhất. Truyền thông Chí Nhất, nhưng tôi nghe nói gần đây công ty đó dường như gặp chút rắc rối. Tôi biết, nên mới phải làm lớn chuyện chứ. Được, vậy tôi nghe theo cậu. Diệp Tư Trúc thế nào rồi? Vẫn còn đang thoi thóp sao? Thẩm tổng, vừa nãy cổ phiếu của truyền thông Chí Nhất sắp chạm mức giảm sàn rồi, bây giờ lại có xu hướng tăng trở lại rồi. Cái gì? Hóa ra là Ngô lão đã nhập cuộc. Với sức ảnh hưởng của Ngô thị, Chí Nhất lại tăng giá rồi. Vậy chúng ta theo thôi. Tôi hiểu rồi. Chắc chắn là thao tác của chúng ta đã thu hút Ngô lão, khiến họ cảm thấy Chí Nhất là một cổ phiếu tiềm năng. Nhưng có Ngô lão đứng đầu, giá cổ phiếu của Chí Nhất nhất định sẽ tăng chóng mặt. Nhưng liệu đây có phải là cái bẫy của Thành Hạo Nam và Diệp Tư Trúc không? Dù thế nào đi nữa, chúng ta cứ mua vào 1 tỷ trước đã. Ít nhất là trước khi Ngô lão rút lui, chúng ta sẽ luôn kiếm được lời. Chẳng phải là để Thành Hạo Nam bọn họ kiếm được món hời lớn sao? Bọn Diệp Như Long quả nhiên đã nhập cuộc lần nữa, trực tiếp mua vào 1 tỷ. Cá đã cắn câu rồi, chúng ta nên thu lưới thôi, rút cổ phần khỏi Chí Nhất, đem tất cả số tiền đầu tư vào văn hóa cổ mạch. Văn hóa cổ mạch? Sao anh đột nhiên để mắt đến cổ phiếu này vậy? Văn hóa cổ mạch và truyền thông Chí Nhất cùng thuộc về lĩnh vực truyền thông mới. Chí Nhất sụp đổ, văn hóa cổ mạch chính là bên hưởng lợi trực tiếp nhất. Nhưng sao anh biết Chí Nhất sẽ sụp đổ? Hiện tại xem ra Chí Nhất đã dần dần được kéo lên rồi. Đừng vội, cứ để viên đạn bay thêm chút nữa. Thẩm thiếu, Diệp Tư Trúc đã bán tháo cổ phiếu của Chí Nhất rồi. Hiểu rồi, mức tăng giá hiện tại của Chí Nhất đã giúp bọn họ bù đắp được số tiền bị lỗ rồi. Nhưng bọn họ vẫn còn quá non nớt. Thẩm thiếu, ý anh là sao? Cậu xem, Ngô lão vẫn chưa rút lui. Điều đó chứng tỏ bọn họ căn bản không phải là cùng một phe. Chỉ cần Ngô lão tiếp tục bơm vốn, Chí Nhất chỉ có thể ngày càng kiếm được nhiều tiền hơn. Còn bọn họ bây giờ rút lui, chỉ có thể chứng tỏ bọn họ thiển cận, cực kỳ bảo thủ. Còn chúng ta sẽ đi theo Ngô lão, kiếm được một khoản lớn. Thì ra là vậy. Tôi sẽ đầu tư thêm 1 tỷ nữa, dùng đòn bẩy
Vậy tôi cũng sẽ đem 500 triệu cuối cùng của tôi toàn bộ đầu tư vào Chí Nhất. Nếu bà nội mà biết tôi chơi cổ phiếu kiếm được nhiều tiền như vậy, chắc chắn sẽ phải nhìn tôi bằng con mắt khác. Diệp Tư Trúc, cô không thoát khỏi lòng bàn tay tôi đâu. Ông nội, bọn họ đã đầu tư hết rồi, còn dùng cả đòn bẩy nữa. Được rồi, hãy rút hết vốn của chúng ta ra đi. Vậy thì chủ tịch mã của Chí Nhất, cứ để họ lên máy bay đi. Alo, Ngô lão, mọi việc đã được giải quyết ổn thỏa rồi. Thằng nhóc cậu quả thực là tính toán không sai một ly. Quá lời rồi. Chỉ là không thể tận mắt chứng kiến cảnh Diệp Như Long sụp đổ thì hơi tiếc một chút. Thẩm tổng, tiêu rồi, lại làm sao nữa? Truyền thông Chí Nhất đột nhiên bị hủy niêm yết rồi. Hủy niêm yết? Chuyện này không thể nào. Vừa nãy Ngô lão đột ngột bán tháo toàn bộ cổ phiếu. Truyền thông Chí Nhất đột nhiên bị hủy niêm yết luôn. Sao có thể? 3 tỷ đó mất hết rồi. Không, tôi không tin. Mau đến sân bay, bắt mã Chí Nhất về đây cho tôi. Sau khi truyền thông Chí Nhất phá sản, giá cổ phiếu Văn Hóa Cổ Mạch tăng mạnh. Số vốn gốc 100 triệu của chúng ta bây giờ đã là 5 tỷ rồi. Diệp tổng, tập đoàn Hoa Diệp được cứu rồi. Tốt quá rồi Hạo Nam, cuối cùng chúng ta cũng làm được rồi. Được rồi, không cần lo lắng nữa. Nhưng mà Thành tiên sinh, làm sao anh biết được truyền thông Chí Nhất sắp phá sản? Đương nhiên là vì nửa năm trước truyền thông Chí Nhất gặp khó khăn về vốn, đã bí mật đến tìm tôi vay tiền rồi. Chuyện này chỉ có tôi biết thôi. Thành tiên sinh, anh đang nghĩ gì vậy? Vẫn là nhờ Ngô lão. Chuyện này là ông ấy nói cho tôi biết. Thì ra là vậy. Vậy chúng ta tìm cơ hội phải cảm ơn Ngô lão thật tử tế. Đại ca, mã Chí Nhất đó đã lên máy bay. Hết rồi. Diệp Như Long, chơi cổ phiếu vui không? Thành Hạo Nam, tao sẽ lấy mạng mày. Thẩm Thiếu, bình tĩnh lại đi. Bây giờ là xã hội pháp trị, đừng có nói bừa. Mày cứ chờ đó. Chơi cổ phiếu, nó là như thế đấy. Ai bảo anh xui xẻo, kỹ năng không bằng người ta chứ. Anh nói xem có đúng không? Thành Hạo Nam, anh đừng vội mừng quá sớm. Chỉ là 3 tỷ thôi. Đợi sản phẩm mới của Diệp thị ra mắt, kiếm được tiền không chỉ dừng lại ở 3 tỷ này đâu. Được, vậy anh cố gắng lên. Người thân của cậu hại tôi thê thảm rồi, cậu có biết không? 3 tỷ mất sạch rồi. Cậu bảo tôi phải ăn nói với bố tôi thế nào đây? Thẩm tổng, anh đừng tức giận. Tên nhóc đó chỉ là may mắn thôi. Chờ sản phẩm mới của Diệp thị chúng tôi ra mắt, tôi sẽ cho anh 30% quyền phân phối sản phẩm mới. Chắc chắn sẽ giúp anh kiếm lại số tiền đó. Phế vật. Đồ phá gia chi tử nhà mày. Chỉ 1 tiếng thôi, mày đã lỗ tròn 1 tỷ rồi đấy. Bà ơi, con sai rồi. Sai rồi thì có ích gì? Số tiền này là để tiếp thị sản phẩm mới. Mày dám lấy đi đầu cơ cổ phiếu sao? Bà ơi, sản phẩm mới còn 1 tuần nữa để phát triển, còn nhất định sẽ kiếm lại được số tiền này. Sao còn chưa đi mau? Bạch tổng, Bạch Văn Kiệt, em trai của Bạch Mộng Mộng. Tôi biết anh là em vợ của Trình tổng, anh chắc chắn có thể giúp tôi. 1 tỷ lận đấy. Đây không phải là một con số nhỏ. Chị tôi chưa chắc đã đưa cho tôi đâu. Chờ khi sản phẩm mới của Diệp thị được bán và thu hồi vốn, tôi nhất định sẽ trả lại cả vốn lẫn lời cho anh. Tôi còn có thể cho nhà họ Bạch thêm 50%. Không phải, 60%. Quyền phân phối sản phẩm mới. Anh thấy sao? Tiểu Long, cậu rất có thành ý. Tôi có thể đưa cho cậu một ý kiến. Bạch tổng, anh nói đi. Theo những gì cậu vừa nói, Diệp Tư Trúc chắc chắn đã kiếm được một khoản tiền lớn. Muốn lấy tiền từ tay phụ nữ có rất nhiều cách. Cách đơn giản nhất là bắt cóc cô ta rồi xử lý. Hạo Nam, thật ra em không có mong cầu gì xa vời, chỉ muốn kiếm tiền thật tốt rồi sống cuộc sống mà mình mong muốn. Em sẽ có một gia đình, có những đứa con. Chỉ cần có được cuộc sống bình dị và hạnh phúc như vậy, em đã rất mãn nguyện rồi. Đúng vậy, bình dị thôi mới là chân thật. Sau này anh không được chọc em giận. Thật ra con người em rất dễ rơi nước mắt. Nếu anh không dỗ được em thì anh mất mạng chắc rồi. Tư Trúc vậy mà.
đã đặt tôi vào kế hoạch tương lai của cô ấy. Tư Trúc, em thấy anh có hợp làm chồng không? Anh là người tốt, chỉ là đôi khi thích nói lời khoa trương, nhưng may mắn là anh đều thực hiện được. Vậy em còn nhớ chúng ta từng có vụ cá cược đó không? Nhớ chứ? Anh nói rằng nếu anh giúp em vượt qua Trình tổng thì chúng ta sẽ... Em đi vệ sinh một lát. Sao Tư Trúc vẫn chưa ra vậy nhỉ? Hay là dùng dị năng nhìn vào nhà vệ sinh nữ xem sao? Không được, Diệp Tư Trúc tin tưởng mình như vậy, mình tuyệt đối không thể tùy tiện như trước nữa. Mình chỉ là muốn tìm Tư Trúc thôi, tuyệt đối không nhìn phụ nữ khác. Đồ lưu manh. Xin lỗi. Anh bị thần kinh hả? Anh làm gì vậy? Xin lỗi, tôi xin lỗi. Tư Trúc, em đi đâu rồi? Tư Trúc sẽ không rời đi mà không nói một lời. Cô ấy gặp nguy hiểm rồi. Mặc dù đã có chồng, nhưng người phụ nữ này thật sự là một cực phẩm đấy. Thiếu gia Thẩm, dù sao cô ta sớm muộn gì cũng là người của anh thôi. Hay là anh chơi trước đi. Diệp Tư Trúc, cô không phải thích giả vờ thanh cao sao? Cuối cùng chẳng phải cũng rơi vào tay tôi sao? Các người đừng qua đây. Nhìn cái vẻ của cô ta kìa, thiệt là quyến rũ quá đi mất. Bạch tổng, công lao của anh là lớn nhất, anh thưởng thức trước đi. Nhường cái gì chứ? Cùng nhau chơi mới thú vị chứ. Bạch tổng, chỉ cần anh vui, cứ thoải mái chơi đùa đi. Chơi chán thì thôi. Yên tâm, tiểu ra đây nhất định sẽ thưởng thức cô ta thật kỹ. Trời ơi, không nhịn nổi nữa rồi. Diệp Tư Trúc, hôm nay tôi sẽ cho cô nếm thử mùi vị của lão tử đây. Thành Hạng Nam, mày giỏi lắm, dám tìm đến tận đây. Còn muốn anh hùng cứu mỹ nhân hả? Đã đến rồi thì đừng hòng đứng thẳng mà bước ra khỏi cánh cửa này. Đây chẳng phải là em trai của Bạch Mộng Mộng sao? Sao hắn ta cũng ở đây? Hắn ta chính là người mà các cậu nói sao? Tên nhóc kia, mày còn dám trừng mắt nhìn tao hả? Mày có tin tao lấy mắt mày ra không? Đã đến rồi, tao sẽ cho mày xem rõ người phụ nữ của mày sẽ đau khổ ở dưới thân tao như thế nào. Mày dám đánh thiếu gia Thẩm sao? Đừng qua đây. Ba người các người hôm nay xong đời rồi. Nghe bọn họ nói mày chính là tên phế vật, ra ngoài bán thân để ăn bám phụ nữ. Loại người rác rưởi như mày trong mắt tao chỉ là một con kiến. Tao tùy tiện một chút là có thể dẫm mất mạng. Dám chọc vào em vợ của Trình tổng, mày tiêu chắc rồi. Bạch Văn Kiệt, nếu không phải chị anh gả cho Trình tổng, anh là cái thá gì chứ? Mày hỏi tao là cái thá gì hả? Tên nhóc, tao có cả vạn cách khiến mày biến mất khỏi thế giới này mà không một ai hay biết. Anh cứ thử xem, mày nghĩ tao không dám sao? Tao nói cho mày biết, những người có máu mặt như bọn tao phạm tội không tên cảnh sát nào dám bắt đâu. Ví dụ như cái bà lão mà tao đã tông phải mấy tháng trước. Anh nói gì cơ? Mày kích động cái quái gì chứ? Chẳng phải chỉ là tông phải một bà già thôi sao? Tiếc là không lấy mạng được bà ta, làm tao bị chị tao mắng một trận. Hóa ra mẹ tôi là do hắn tông phải. Bạch Mộng Mộng sai khiến anh làm đúng không? Liên quan quái gì đến mày?
Nhưng lúc đó đội chấp pháp nói rằng người gây tai nạn đã mất mạng rồi mà. Mày xem tin tức đó sao? Cái đó mà mày cũng tin hả? Đương nhiên là tao đã bảo Tiểu Long tìm sẵn kẻ thế tội cho tao rồi. Mày biết không, chỉ tốn 20 vạn là đã khiến cái tên nghèo hèn đó cam tâm tình nguyện mất mạng vì tao. Tao sẽ đi tố cáo mày. Tao sẽ khiến mày ở tù mọt gông. Mày thôi đi, thân mình còn khó giữ, còn nói lời vô nghĩa gì nữa chứ. Hơn nữa, chứng cứ đã bị tao tiêu hủy hết rồi. Có giỏi thì mày đi kiện đi. Bạch Tổng, anh không sao chứ? Xông lên cho tao, lấy mạng thằng nhóc này cho tao. Đứng dậy. Bạch Văn Kiệt, hôm nay tốt nhất mày nên lấy mạng tao. Nếu không mày sẽ không được mất mạng tử tế. Mày nghĩ tao sẽ để mày thấy được mặt trời ngày mai sao? Thằng nhóc, đây chính là hậu quả khi chọc vào bọn tao. Đợi mày mất mạng rồi, người và tiền của Diệp Tư Trúc đều là của tao hết. Tao xem ai dám động vào anh đấy. Anh Thành, người bên ngoài tôi đã giải quyết xong hết rồi. Anh mau đưa cô Diệp rời đi. Vậy anh cẩn thận nhé. Nếu Diệp Tư Trúc có bất cứ chuyện gì, tôi nhất định sẽ khiến các người sống không yên. Tư Trúc, em không tỉnh táo đâu. Em mau ngủ đi. Hạo Nam, em khó chịu quá. Tư Trúc, anh không thể lợi dụng em vào lúc này được. Giúp em với Hạo Nam. Giúp em với Tư Trúc. Em có biết anh là ai không? Em biết, anh là Hạo Nam. Anh là chồng của em. Tư Trúc, anh nhất định sẽ chịu trách nhiệm với em. Nếu Diệp Như Long đã bao che cho Bạch Văn Kiệt, vậy chắc chắn sẽ để lại dấu vết. Loại người như Diệp Như Long liệu có thật sự ngoan ngoãn hủy bỏ chứng cứ không? Văn phòng của Diệp Như Long. Tên Diệp Như Long này giấu đồ kỹ thật đấy. Hắn ta sẽ giấu chứng cứ ở đâu đây? Hóa ra Diệp Như Long là một kẻ tái phạm chuyên bao che cho Bạch Văn Kiệt. Loại người này chắc chắn sẽ giữ lại đoạn phim giám sát lúc đó. Bạch Văn Kiệt, Diệp Như Long, tao muốn chúng mày phải trả giá vì những việc đã làm. Cái gì mà không tra ra được? Rõ ràng trên sổ sách có ghi chép tài sản trị giá tròn 20 tỷ lại có thể biến mất không dấu vết sao? Kế toán hỏi gì cũng không biết gì cả. Anh sốt ruột với tôi thì có ích gì? Không được, tôi phải đi hỏi kế toán. Có lẽ là Trình Hạo đã dặn dò không được nói cho cô biết. Anh ngốc hả? Bản thân Trình Hạo làm sao có thể không biết gì về hướng đi của tài sản mình chứ? Gần đây tập đoàn liên tục thua lỗ, anh làm thế sẽ khiến họ nghi ngờ đấy. Ban đầu chính cô nói với tôi rằng chỉ cần mọi chuyện thành công, tôi sẽ được hưởng vinh hoa phú quý. Còn bây giờ thì sao? Ai mà biết anh lại ngu ngốc đến thế chứ? Một công ty tốt như vậy lại bị anh làm ra nông nỗi này. Tôi vào đi. Trình tổng, đây là thứ Tần gia ở Kinh Châu gửi đến sáng sớm nay. Tần gia ở Kinh Châu.
Tốt quá rồi. Tần gia, một trong 3 gia tộc lớn ở Kinh Châu, sắp đến Giang Thành khảo sát và rót vốn. Đã chọn tập đoàn Trình Thịnh của chúng ta, muốn bàn bạc chuyện liên minh hợp tác với chúng ta. Thật sao? Đương nhiên là thật rồi. Trước đây tôi đã phát hiện ra tập đoàn Trình Thịnh và Tần gia Kinh Châu có liên hệ với nhau. Nói không chừng là thằng nhóc Trình Hạo đó có quan hệ gì đó. Giờ đây đúng lúc có lợi cho chúng ta rồi. Tốt quá rồi. Như vậy là có thể giải quyết được mối lo cấp bách của tập đoàn rồi. Đợi tôi nhận được sự ủng hộ của nhà họ Tần thì cả Giang Thành này chẳng phải do tôi định đoạt sao? Chị ơi, chị phải làm chủ cho em đấy. Suốt ngày khóc lóc, lại có chuyện gì nữa? Em bị thằng nhóc Thành Hạo Nam đó phế rồi. Chị ơi, em là một người đàn ông trưởng thành mà. Sau này làm sao em dám gặp mặt ai nữa đây? Mẹ, cái gì? Mộng Mộng, mau về đi, nhà có chuyện rồi. Cậu nói đây là điểm yếu của con trai tôi. Mẹ của Bạch Mộng Mộng. Phải thì sao, cậu chẳng phải chỉ muốn tiền thôi sao? Cậu cứ ra giá đi, ra giá đi. Bà nói đáng giá bao nhiêu tiền? 1 triệu, đủ rồi chứ? Mạng người đối với bà chỉ đáng giá 1 triệu thôi sao? Chứ còn gì nữa? Loại người như các người, 1 triệu đủ cho các người sống cả đời không phải lo ăn uống rồi. Cậu trai trẻ, thấy lợi thì nên dừng lại đi. Bố của Bạch Mộng Mộng, chúng tôi sẵn lòng đưa cho cậu 1 triệu. Cậu nên biết đủ đi. Tôi vốn tưởng rằng các người sẽ khuyên Bạch Văn Kiệt đi tự thú. Giờ xem ra tôi đã đánh giá quá cao các người rồi. Mơ mộng hão huyền. Tôi sẽ không để Tiểu Kiệt đi tự thú đâu. Vậy thì tôi đành phải đi tố cáo đích danh Bạch Văn Kiệt thôi. Tổng hợp những tội danh này lại đủ để cậu ta chịu án 10 lần rồi. Khoan đã, cậu trai trẻ này, rốt cuộc cậu muốn gì? Cậu cứ nói ra đi, chúng tôi sẽ đáp ứng cậu. Tôi sợ các người không chịu đưa thôi. Thế này đi, ký vào bản hợp đồng tặng cho này. Dùng tất cả tài sản của nhà họ Bạch để đổi lấy mạng của con trai các người. Cậu, xem ra mạng của con trai ông vẫn không sánh bằng cuộc sống vinh hoa phú quý này. Bố mẹ, đừng đồng ý với hắn. Mộng Mộng, cuối cùng con cũng về rồi. Con phải làm chủ cho em trai con đấy. Hôm nay con ở đây, xem ai dám động đến Tiểu Kiệt. Bạch Văn Kiệt gây tai nạn mất mạng người. Mẹ ơi, con không muốn ngồi tù đâu. Mọi người phải cứu con đó. Em đừng khóc nữa, vẫn chưa đủ mất mặt sao? Chị ơi, mau nói chuyện tử tế với anh rể đi. Anh rể chắc chắn có thể giúp em. Em không muốn ngồi tù. Em không muốn ăn cơm tù đâu. Em đứng dậy cho chị. Đừng khóc nữa, mau đứng dậy đi. Chỉ vì một tên phế vật này mà khiến em sợ hãi đến mức này sao? Có thấy mất mặt không hả? Chị ơi, anh rể thật sự có thể giúp em sao? Anh rể em là người giàu nhất Giang Thành, có chuyện gì mà không giải quyết được chứ? Thôi được rồi, anh cũng đừng tưởng rằng có cái thứ chứng cứ gì đó là có thể gây sóng gió ở đây. Người của tôi sắp đến rồi. Hôm nay anh đã dám đến một mình, vậy thì đừng hòng rời đi nữa. Thằng nhóc, nghe thấy chưa? Dám đối đầu với nhà họ Bạch bọn tao, mày đúng là chán sống rồi. Dù sao thì hắn ta cũng nên biến mất từ lâu rồi. Hôm nay chị sẽ tiễn hắn lên đường. Chị ơi, còn nói nhảm với hắn làm gì nữa? Em sẽ xử lý hắn ngay bây giờ. Anh dám làm em trai tôi bị thương sao? Không sao chứ con trai? Không sao chứ? Người đâu, bắt hắn lại cho tôi. Đứng ngây ra đó làm gì? Ra tay đi. Không có khẩu lệnh của anh Thành, bọn họ không dám tùy tiện ra tay đâu. Ngươi bây giờ có thể nói chuyện tử tế rồi chứ? Vẫn là chủ đề lúc nãy. Muốn gia sản hay muốn con trai? Tiểu Kiệt, bố mẹ đều đã lớn tuổi rồi, sau này có nhiều chỗ cần dùng tiền lắm. Huống hồ gì chị con. Không phải, bố mẹ, hai người vì tiền mà vứt bỏ con sao? Tiểu Kiệt, con cũng không thể trách chúng ta được. Ai làm nấy chịu, cũng không thể kéo cả gia đình chúng ta xuống nước được chứ. Anh, em sai rồi. Sau này em không dám nữa. Tất cả là do chị em. Là chị em và Diệp Như Long đã xúi giục em làm. Em không biết gì hết mà.
Bạch Văn Kiệt, đồ vô ơn nhà mày. Tôi khuyên anh đừng vội mừng quá sớm. Người của tôi sắp đến rồi. Cảm ơn đã nhắc nhở. Nhưng tôi cũng không thể ở đây mãi được. Cho các người 3 ngày để suy nghĩ. Muốn gia sản hay muốn con trai? Phải rồi. Tập đoàn còn có một tài sản riêng. Vẫn chưa tìm thấy đúng không? Nếu vẫn không tìm thấy thì đừng hòng nhận được bất kỳ lợi ích nào từ Tần gia Kinh Châu. Em tỉnh rồi. Tối qua, Từ Trúc, anh sẽ chịu trách nhiệm với em. Tối qua, cảm ơn anh đã cứu em. Từ Trúc, là anh đã không bảo vệ em tốt. Từ Trúc, chỉ cần sau này có anh ở đây, không ai có thể làm tổn thương em được. Alo. Tôi lợi dụng lúc bố mẹ tôi ngủ, đã đóng dấu công ty rồi. Đây là hợp đồng. Anh xem như vậy được không? Vậy còn bằng chứng? Yên tâm, tôi nói lời giữ lời. Cậu không tò mò làm thế nào tôi có được bằng chứng sao? Diệp Như Long, bọn họ vây quanh cậu là vì cậu là em rể của Trình tổng. Bọn họ có lợi để kiếm. Một khi cậu không thể thỏa mãn lòng tham của bọn họ, cậu nghĩ xem, bọn họ có trở mặt với cậu không? Anh nói đúng. Toàn bộ tài sản của Bạch Thị đều được chuyển nhượng vô điều kiện sang tập đoàn Hoa Diệp. Anh làm thế nào mà làm được vậy? Anh đã nói rồi, những việc anh đã hứa, anh đều sẽ làm được. Tất cả những kẻ đã từng ức hiếp em, anh sẽ khiến bọn chúng phải trả giá. Hạo Nam, cảm ơn anh. Tiếp theo, đến lượt Diệp Như Long rồi. Bạch tổng, anh tìm tôi, có phải muốn tôi xử lý chuyện gì không? Cậu còn mặt mũi nhắc đến sao? Bạch tổng, đừng nóng giận như vậy chứ. Tôi tin cậu, mới giao việc cho cậu xử lý, kết quả cậu quay lưng liền bán chứng cứ cho Trần Hạo Nam. Tôi thấy cậu muốn hại tôi đúng không? Bạch tổng, anh chắc chắn đã bị tên đó lừa rồi. Tôi đã hủy hết rồi. Hủy rồi sao? Vậy sao hắn ta lại có được? Chắc chắn là tên nhóc đó đã xâm nhập máy tính của tôi. Bạch tổng, tôi thật sự không biết gì cả. Cậu cứ khăng khăng nói chứng cứ đã bị hủy. Hắn xâm nhập máy tính của cậu, làm sao mà lấy được? Diệp Như Long, cậu chơi xấu tôi hả? Bạch tổng, xin anh nghe tôi giải thích. Không cần giải thích nữa, cậu cứ chờ mất mạng đi. Bạch tổng, tôi thật sự không có ý gì khác đâu. Tôi nói cho cậu biết, nhà họ Diệp các cậu tiêu rồi. Diệp Như Long, cậu làm gì vậy? Bạch Văn Kiệt, nếu anh đã bất nhân thì đừng trách tôi bất nghĩa. Alo, tiêu rồi. Bạch tổng, anh ấy quyến sinh. Tiểu Kiệt, sao con lại nghĩ quẩn như vậy chứ? Chuyện gì vậy? Con trai tôi sao lại quyến sinh chứ? Bác, cháu cũng không biết nữa. Bạch tổng đột nhiên gọi cháu qua, nói rằng anh ấy đã làm rất nhiều chuyện sai trái, còn bảo cháu chăm sóc gia đình anh ấy, rồi anh ấy nhảy xuống. Cháu cũng muốn ngăn lại, tiếc là không kịp. Ai làm?
em trai con không muốn liên lụy chúng ta, nên nó Cái gì? Sao vậy? Mộng Mộng, Tiểu Kiệt tối qua đã trộm con dấu công ty, ký hợp đồng bán công ty cho tập đoàn Hoa Diệp rồi. Cái gì? Mẹ! Bác sĩ! Cứu mạng với bác sĩ ơi! Bác sĩ, cứu mạng! Mẹ! Chắc chắn là Thành Hạo Nam. Chắc chắn là Thành Hạo Nam đã uy hiếp anh Bạch ký hợp đồng này, rồi ép anh Bạch đến mất mạng. Anh Bạch, anh mất mạng oan quá. Thành Hạo Nam, anh lấy mạng em trai tôi bắt anh phải trả giá gấp bội. Phu nhân Trình, anh Bạch trước khi mất đã dặn tôi thay anh ấy chăm sóc gia đình. Bây giờ chính là lúc nhà họ Bạch gặp hoạn nạn. Tôi đại diện cho Diệp thị, sẵn lòng trao quyền phân phối sản phẩm chăm sóc sức khỏe mới sắp ra mắt. 40% cho nhà họ Bạch, 40% quyền phân phối. Phu nhân, cô nhất định phải vực dậy tinh thần. Chỉ có vực dậy tinh thần mới có thể báo thù cho anh Bạch được. Nói đúng lắm. Thành Hạo Nam, anh hãy đợi đấy cho tôi. Nói gì cơ? Tôi nhắc nhở các người một câu thiện ý. Sản phẩm chăm sóc sức khỏe này có vấn đề, hàm lượng kim loại nặng vượt mức cho phép, uống vào sẽ xảy ra chuyện đấy. Cái gì? Chẳng lẽ sản phẩm mới này chưa qua kiểm định chất lượng sao? Sao có thể như vậy được? Nhà họ Diệp gia nghiệp lớn, sao lại tự đập đổ thương hiệu của mình? Ai mà biết được? Đó là thứ đưa vào miệng đó. Nhỡ có vấn đề gì thì sao? Các người đừng nghe hắn ta nói bậy. Sản phẩm mới của nhà họ Diệp là do tôi đích thân giám sát, sản xuất từng bước một, tuyệt đối không thể có vấn đề. Nếu đã là do cậu đích thân kiểm soát, vậy thì vấn đề lại càng lớn hơn. Diệp Tư Trúc, hôm nay con dẫn cái tên Tiểu Bạch Kiểm này đến đây quả nhiên là để gây rối. Hôm nay mẹ không gọi bảo vệ đuổi con và hắn ra ngoài là vì con nể tình con là con gái của Diệp gia, đừng được nước lấn tới. Dám nói như vậy ngay tại buổi họp báo, cô có biết điều đó ảnh hưởng nghiêm trọng đến mức nào đối với uy tín của Diệp gia không? Diệp Tư Trúc, tôi thấy cô hoàn toàn không coi bà nội ra gì cả. Bà nội? Hạo Nam nói như vậy chắc chắn là có lý do. Sao đây lại là làm tổn hại đến danh dự của Diệp thị chứ? Rõ ràng đây là lời nhắc nhở thiện chí, giúp Diệp thị tránh được tai họa lớn. Diệp Tư Trúc, bà thấy con bị tên nhóc này mê hoặc tâm trí rồi. Thà tin lời nói suông của hắn, cũng không màng đến danh tiếng trong sạch của Diệp thị, phải không? Bà nội, cháu không có ý đó. Tin hay không tùy các người. Dù sao thì quyền phân phối này chúng tôi không cần nữa. Tư Trúc, con làm ta quá thất vọng rồi. Nếu con cố chấp nghe lời tên nhóc này, bất chấp danh tiếng trong sạch của Diệp thị, thì sau này đừng nói con là người của Diệp gia nữa. Bà nội, bà muốn đuổi cháu ra khỏi Diệp gia sao? Diệp gia ta không cần loại người không màng danh dự gia tộc như con. Tư Trúc, nếu con cố tình gây rối thì đừng coi ta là mẹ con nữa. Lão phu nhân, nếu không phải vì liên quan đến mạng người, tôi cũng không muốn xen vào chuyện này. Hãy kiểm tra tại chỗ đi. Diệp gia các người vẫn có thể cứu vãn được, cũng không bị thiệt thòi. Diệp gia chúng tôi hành sự quang minh chính đại, dựa vào đâu mà phải nghe lời anh? Kiểm tra tại chỗ một chút, nếu không có vấn đề gì, chẳng phải tất cả các vị ở đây sẽ càng yên tâm hơn sao? Đúng vậy, Diệp tổng, đã không có vấn đề gì, sao không kiểm tra thử xem? Sản phẩm mới, đảm bảo không có vấn đề gì sao? Bà nội, tuyệt đối không có vấn đề gì, cháu làm sao có thể tự mình làm hại bản thân chứ? Vậy thì hãy kiểm tra cho họ xem đi. Khoan đã, kiểm tra thì được, nhưng Diệp Tư Trúc phải lập quân lạnh chặn trước. Nếu kiểm tra không có vấn đề gì thì các người chính là cố ý gây rối, phá hoại trật tự Diệp gia. Diệp Tư Trúc, từ nay về sau phải đoạn tuyệt mọi quan hệ với Diệp gia, không còn liên hệ gì nữa. Được. Nếu kết quả kiểm tra phát sinh vấn đề thì cậu phải thừa nhận bản thân năng lực kém cỏi, từ bỏ quyền thừa kế Diệp gia. Diệp Tư Trúc, đến lúc đó cô đừng hối hận. Hy vọng cậu cũng có thể giữ lời hứa. Em tin anh đến vậy sao? Tôi tin anh. Đúng là chán sống mà. Anh, với tốc độ nhanh nhất, thực hiện kiểm tra toàn diện. Diệp tổng, kết quả kiểm tra đã có rồi, sản phẩm của chúng ta không có vấn đề gì. Sao có thể chứ? Không đúng, trên này. Diệp Tư Trúc, cô còn gì để nói nữa không? Diệp Tư Trúc, lúc vừa mới sinh ra mày, tao nên ném mày xuống sông mới phải. Đi thôi.
Lời hay ý đẹp khó khuyên kẻ đáng mất mạng. Họ xem sinh mạng của khách hàng như trò đùa. Tầm nhìn cũng chỉ đến đây thôi. Một Diệp gia như thế này, không ở lại cũng chẳng sao. Diệp Tư Trúc tôi, kể từ nay về sau, không còn bất kỳ mối quan hệ nào với Diệp gia nữa. Chúng ta đi thôi. Khoan đã. Hai người dám gây rối tại buổi họp báo của Diệp gia tôi, cứ thế mà muốn bỏ đi sao? Còn muốn làm gì nữa? Anh quỳ xuống ngoan ngoãn xin lỗi tôi. Bằng không hôm nay đừng hòng bước ra khỏi cánh cửa này. Thôi đi Tiểu Long, có chuyện gì thì giải quyết riêng, đừng làm mất mặt ở buổi họp báo nữa. Đi thôi. Diệp tổng, đây là phiếu kiểm tra do nhà máy của chúng ta cung cấp. Hàm lượng kim loại nặng của sản phẩm này đã vượt quá mức cho phép nghiêm trọng. Mặc dù trong thời gian ngắn sẽ không gây mất mạng người, nhưng hoàn toàn không đạt tiêu chuẩn để đưa ra thị trường. Quả nhiên là vậy. Diệp Như Long vẫn tự đại như thế, thậm chí thà đưa ra báo cáo giả chứ không chịu kiểm tra thật sự một lần. May là sản phẩm mới này đã được tung ra thị trường rồi. Chúng ta cũng không còn quan hệ gì với Diệp gia nữa, nếu không thì tập đoàn Hoa Diệp cũng sẽ bị liên lụy. Diệp tổng, chúng ta cần phải làm gì? Nghiên cứu và chế tạo thuốc giải độc trong thời gian nhanh nhất. Chúng ta phải cứu được nhiều người hơn trước khi mọi chuyện không thể cứu vãn được. Nếu Diệp Như Long đã khăng khăng làm theo ý mình, vậy thì anh sẽ thêm dầu vào lửa cho hắn. Alo, Tiểu Cương, vẫn còn nhớ trước đây tôi đã dạy cậu chiến dịch truyền thông không? Bà nội, sản phẩm mới của chúng ta vừa ra mắt ngày đầu tiên, hàng tồn kho đã được bán sạch rồi, lợi nhuận dòng đã đạt 3 tỷ rồi. Tốt. Đây là dự án mà Diệp gia coi trọng nhất trong mấy năm nay, tuyệt đối không được xảy ra bất kỳ sai sót nào. Bà nội, bà cứ yên tâm đi. Con đã nói rồi mà, chuyện này giao cho Long Long, chắc chắn không có vấn đề gì. Không ổn rồi, Diệp tổng. Chủ tịch, chuyện gì thế? Sao lại hoảng loạn thế? Sản phẩm mới của chúng ta đã xảy ra vấn đề rồi. Cái gì? Đã có hàng ngàn người uống sản phẩm của chúng ta bị ngộ độc kim loại nặng. Hiện tại trước cổng công ty toàn bộ đều là người Giang biểu ngữ, yêu cầu chúng ta hoàn tiền. Thậm chí có người còn la hét đòi chúng ta đền mạng nữa. Tiểu Long, con không phải nói sản phẩm mới không có vấn đề gì sao? Buổi họp báo của tập đoàn Hoa Diệp, Diệp tổng, hiện tại toàn bộ Giang Thành đều đang quan tâm đến sản phẩm mới của tập đoàn Diệp thị về việc vượt quá tiêu chuẩn kim loại nặng. Cô có thể nói rõ hơn về tình hình cụ thể không? Trước khi trả lời câu hỏi của mọi người, tôi muốn tuyên bố với mọi người một điều. Ngay từ trước khi sản phẩm mới được ra mắt, tôi đã phát hiện ra vấn đề. Nhưng Diệp tổng, Diệp Như Long cứ không nghe theo, thậm chí còn vu khống tôi có động cơ không trong sáng, liên kết với Diệp lão thái quân, loại tôi ra khỏi Diệp gia. Hiện tại tập đoàn Hoa Diệp và Diệp thị không còn bất kỳ mối quan hệ nào. Hóa ra là như vậy. Sau khi sản phẩm mới được phát hành, tập đoàn Hoa Diệp đã ngay lập tức mua sản phẩm để tiến hành kiểm tra, và trong thời gian nhanh nhất, chúng tôi đã nghiên cứu ra thuốc giải. Hôm nay, tôi muốn thông báo với mọi người rằng tập đoàn Hoa Diệp sẵn lòng với chi phí thấp nhất bán thuốc giải với giá thấp. Những gia đình gặp khó khăn còn có thể đăng ký nhận miễn phí. Điều đáng tiếc là vì tập đoàn Hoa Diệp bị Diệp thị ruồng bỏ nên năng suất sản xuất không đủ. Nhưng chúng tôi nhất định sẽ cố gắng hết sức mình để giúp đỡ các nạn nhân. Xin mọi người hãy yên tâm. Cổ phiếu của Diệp thị chúng ta hiện đã giảm sàn rồi. Hơn nữa người dân oán hận rất lớn. Hiện tại cũng có các ngành công nghiệp khác liên kết lại để tẩy chay Diệp thị. Còn tập đoàn Hoa Diệp hiện được người dân đánh giá là doanh nghiệp có lương tâm. Cổ phiếu đã tăng điên cuồng. Tao không nên tin tưởng cái đồ phế vật nhà mày. Cơ nghiệp trăm năm của Diệp gia lại sắp bị hủy hoại trong tay mày. Bà nội, con sai rồi. Con cũng không ngờ mọi chuyện lại trở thành như thế này. Khóc lóc thì có ích gì. Mau chóng lấy 3 tỷ kiếm được, đi mua lại tập đoàn Hoa Diệp cho ta. Mua lại Diệp Như Long. Hiện tại tập đoàn Diệp thị thân mình còn lo không xong, các người không bàn chuyện hợp tác mà còn dám mơ tưởng đến việc mua lại sao? Dù sao cũng là người một nhà. Hiện tại Diệp gia đang gặp khó khăn. Tư Trúc, cô không thể khoanh tay đứng nhìn chứ. Tôi đã dốc hết sức mình để giúp các người dọn dẹp mớ hỗn độn rồi, sao có thể gọi là khoanh tay đứng nhìn được? Tập đoàn Hoa Diệp là do tôi tự tay thành lập, tôi tuyệt đối không thể giao nó cho các người. Thật ra việc khiến Tư Trúc nhượng bộ cũng không phải là không thể. Điều này phải xem thành ý của các người thế nào. 3 tỷ mà các người vẫn chưa thỏa mãn sao? Các người còn muốn gì nữa? Trong tay cậu và Diệp lão thái quân có 43% cổ phần, chuyển nhượng chúng cho tôi thì có thể thương lượng được. Trong tay Diệp Tư Trúc đã có 10% cổ phần rồi, cộng lại là 53%. Chẳng lẽ cô ta muốn trở thành cổ đông lớn nhất của Diệp thị sao? Tính toán cũng nhanh đấy nhỉ. Đúng vậy, cái tôi muốn chính là điều này. Không thể nào. Diệp Tư Trúc, Diệp gia đã nuôi dưỡng mày hơn 20 năm, lại nuôi ra một con sói mắt trắng. Diệp Tư Trúc, con thả giúp một người ngoài, còn không chịu giúp em trai con. Ta thật không hiểu sao lại sinh ra cái thứ ăn cây táo rào cây sung như con. Tôi không hổ thẹn với lương tâm. Diệp Tư Trúc, cô đừng đắc ý. Ai thắng ai thua vẫn chưa biết được đâu. Vậy thì chúc các người may mắn. Bây giờ ngoài việc đi tìm Trình tổng ra, hình như các người cũng chẳng còn cách nào khác.
Trình tổng, bây giờ chỉ có anh mới cứu được Diệp Thị thôi, xin anh hãy giúp đỡ chúng tôi, có chuyện thì nói, không có chuyện thì cút. Trình tổng, Diệp Thị chúng tôi gần đây gặp phải rắc rối lớn, muốn cầu xin anh cho chúng tôi vay chút tiền để xoay sở. Tôi đảm bảo, chỉ cần mọi việc ổn thỏa, chúng tôi nhất định sẽ trả lại cả vốn lẫn lời cho anh. Hơn nữa sau này Diệp Thị nhất định sẽ lấy Trình tổng làm kim chỉ nam. Tuyệt đối không hài lòng, nếu các người có thành ý như vậy thì tôi khó mà từ chối được. Nói đi, bao nhiêu tiền? 1 tỷ. 1 tỷ sao? Lãi suất hàng ngày là 1%, nếu không có vấn đề gì thì ký vào đây đi. Lãi suất này cao quá rồi. Không được, vậy thì thôi đi, khoan đã, tôi đồng ý. Tôi ký. Ký đi. Diệp Như Long quả nhiên đã đi tìm Trình tổng. Diệp Thị cam kết mỗi chai sản phẩm mới dựa vào hóa đơn có thể nhận được mức bồi thường 30% giá gốc, lại còn rêu rao rằng mình đã nhận được sự hỗ trợ của Trình tổng chỉ có 30% thôi sao? Nếu không phải tập đoàn Diệp Thị quá keo kiệt thì việc xoay sở vốn của họ còn khó khăn hơn chúng ta nghĩ. Vậy bây giờ chúng ta phải làm sao đây? Cứ yên tâm, anh đã dặn dò bên phía Tiểu Cương rồi. Những bằng chứng mà cậu ấy thu thập trước đây đã đến lúc phát huy tác dụng rồi. Trình tổng, không hay rồi, có chuyện gì? Kể từ khi Diệp Như Long tuyên bố nhận được sự hỗ trợ của tập đoàn Trình Thịnh, dư luận không những không dịu đi mà còn kéo chúng ta xuống nước. Hơn nữa có người đã moi ra chuyện anh rút lại tiền quyên góp và biển thủ quỹ, còn công bố bằng chứng giao dịch. Bây giờ trên mạng đều đang mắng chửi anh. Đủ rồi, lập tức thu hồi khoản vốn 1 tỷ, đưa ra tuyên bố trên toàn mạng, nhà họ Diệp và tập đoàn Trình Thịnh không có bất kỳ mối quan hệ nào. Vâng. Diệp Như Long cái tên ngu xuẩn này. Xong rồi, nhà họ Diệp tiêu rồi. Bà nội, bà không sao chứ? Bà nội, mau gọi xe cứu thương. Chào mừng quý vị đến tham dự buổi lễ tập đoàn Hoa Diệp mua lại tập đoàn Diệp Thị. Tôi xin tuyên bố, Diệp Thị chính thức trở thành công ty con trực thuộc tập đoàn Hoa Diệp. Tiếp theo, chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để nghiên cứu và bào chế thuốc giải, bù đắp những tổn thất của mọi người. Tập đoàn Hoa Diệp cũng sẽ tiếp tục thực hiện triết lý lấy con người làm gốc, mang đến cho mọi người nhiều sản phẩm tốt, dịch vụ tốt hơn. Cô Diệp quả thật là Bồ Tát sống, đã cứu mạng chồng tôi đấy. Đúng vậy, cô Diệp bị Diệp gia đuổi ra khỏi nhà, không những không hề oán trách, ngược lại còn dốc hết sức mình giúp đỡ người dân giải quyết khó khăn. Giang Thành chúng ta cần những doanh nhân như thế này. Phải đó, đúng vậy. Từ Trúc ơi, mẹ nhớ con lắm. Mẹ biết, con gái của mẹ nhất định là rồng phượng trong nhân gian. Tôi nghe nói mẹ của Diệp tổng trọng nam khinh nữ, bỏ mặc con gái ruột không quan tâm, coi con riêng như bảo bối. Thật đáng đời mà, giờ còn mặt dày đến đây. Bà quên rồi sao? Tôi chưa từng có mẹ. Sao vậy? Cứ thế chấp nhận số phận sao? Phế vật. Nhiều người như vậy mà không đưa ra được một giải pháp nào. Tôi cần các người làm gì? Trình tổng, Trương Bằng, giám đốc tài chính tập đoàn Trình Thịnh, hiện tại tập đoàn Hoa Diệp đang như mặt trời ban trưa. Giải pháp tốt nhất của chúng ta chính là hợp tác với họ, không thể nào. 3 ngày sau chính là buổi trưa thương mà nhà họ Tần tổ chức riêng cho tôi. Nếu như Tần gia chủ biết, tập đoàn Trình Thịnh chúng ta chỉ có thể dựa vào sắc mặt của người khác mới có thể duy trì hoạt động, tạm thời thay đổi ý định, không hợp tác với chúng ta nữa. Phải làm sao? Nhưng mà hiện tại tập đoàn đang gặp khó khăn trong vận hành. Hơn nữa tôi đã điều tra rồi, nhà họ Tần ở Kinh Châu đó có vấn đề. Trương Bằng, cậu cũng là người cũ của công ty rồi, sao công ty đã đến bước đường này mà cậu còn chĩa khuỷu tay ra ngoài vậy? Chẳng lẽ cậu đã bị tập đoàn Hoa Diệp mua chuộc rồi? Ở đây gây rối lòng người sao? Trương Bằng, cậu bị sa thải, cút đi. Trình tổng, những gì tôi nói đều là sự thật mà, anh không thể vì lời nói thật mất lòng mà sa thải tôi chứ. Tôi bảo cậu cút, cậu không nghe thấy sao? Được, một công ty và ông chủ như thế này, tôi không ở lại cũng chẳng sao. Trương Bằng đã làm giám đốc tài chính nhiều năm như vậy rồi, e rằng trong tay có không ít bằng chứng về công ty. Người mất mạng không thể nói chuyện được. Trình tổng, không ngờ anh lại muốn tận diệt tôi. Diệp tổng, tôi chỉ có thể đến nương nhờ cô thôi. Trong tay tôi có không ít bằng chứng về tập đoàn Trình Thịnh, cô chắc chắn sẽ quan tâm. Trương Bằng luôn trung thành với tập đoàn. Lần này thật sự bị dồn vào đường cùng rồi, để anh nói chuyện với cậu ta. Vậy em xin phép về trước. Anh là... Tôi tên là Thành Hạo Nam,
là chồng của Diệp Tổng. Với thân phận này của tôi có thể đại diện cho Diệp Tổng không? Được, được chứ. Nói đi, tập đoàn Trình Thịnh hiện tại đang trong tình trạng nào? Không giấu gì anh. Tập đoàn Trình Thịnh đã thua lỗ liên tiếp nhiều tháng nay rồi. Kể từ khi tập đoàn Hoa Diệp mua lại Diệp Thị, mấy ngày nay cổ phiếu của tập đoàn Trình Thịnh càng ngày càng sụt giảm liên tục. Công ty đang trong tình trạng hoang mang tột độ. Vậy tại sao cậu lại bỏ đi? Tôi chỉ là đã đề xuất sự hợp tác giữa tập đoàn Trình Thịnh và Hoa Diệp, sau đó điều tra ra Tần gia ở Kinh Châu kia có vấn đề. Khoan đã, cậu đã điều tra ra vấn đề gì của Tần gia sao? Tần gia ở Kinh Châu đó có rất nhiều tài sản không được công khai, thông tin trên mạng cực kỳ ít ỏi. Gia chủ của Tần gia đó lại càng bí ẩn hơn, không thể tìm thấy bất kỳ thông tin thân phận nào về ông ta. Kinh Châu có rất nhiều gia tộc danh giá, những gia tộc ẩn danh như nhà Tần cũng không hiếm. Hóa ra là như vậy sao? Nhiều hơn nữa, cậu cũng không thể điều tra ra được đâu. Nếu có người truy sát cậu, vậy cậu cứ tạm thời ở lại công ty đi, đợi khi mọi chuyện lắng xuống rồi tính tiếp. Chồng yêu, anh vẫn khỏe chứ? Bạch Mộng Mộng, cô muốn làm gì? Đừng động vào Diệp Tư Trúc. Nếu muốn cứu cô nhân tình bé bỏng của anh thì hãy đến khu nhà bỏ hoang ở ngoại ô thành phố. Nếu đến muộn, tôi không dám đảm bảo chuyện gì sẽ xảy ra đâu. Có phải cô rất muốn biết tại sao tôi lại gọi chồng của cô là chồng yêu không? Phu nhân Trình, bắt cóc là phạm pháp đấy. Tiểu thư Diệp, đây không phải là bắt cóc. Tôi chỉ mời cô đến đây để xem một vài thứ thôi. Hoán đổi khuôn mặt. Cô đang nói Thành Hạo Nam hiện tại mới là Trình Tổng thật sao? Khá thông minh đấy. Không, anh ấy không phải là người như vậy. Anh ta chính là người như vậy. Anh ta háo sắc, xa hoa, tham lam hưởng thụ, tiêu tiền như nước. Đây mới là con người thật của anh ta. Còn về anh ta hiện tại, tiểu thư Diệp, cô tin rằng một người như vậy sẽ trở nên tốt hơn sao? Anh ta chẳng qua là tham lam tiền bạc của cô. Thấy cô đơn thuần, có thể giúp anh ta trỗi dậy lần nữa. Đợi sau khi anh ta giành lại được tiền tài và quyền lực, cô nghĩ anh ta sẽ không đá cô đi lần nữa sao? Nếu tôi nói tôi là Trình Hạo, ông có tin không? Tôi không tin. Mặc dù Trình Tổng không phải là người tốt gì, nhưng cũng không phải là loại người bình thường như anh có thể so sánh được. Anh đừng nói khoác nữa. Nếu tôi làm được, em hãy thật sự gả cho tôi, được không? Em biết, anh là Hạo Nam, anh là chồng của em. Anh nhất định sẽ chịu trách nhiệm với em. Không, anh ấy sẽ không làm vậy đâu. Anh ta sẽ làm vậy. Con người anh ta giỏi nhất trong việc thao túng lòng người. Cô Diệp, cô hoàn toàn bị hắn lừa rồi. Tư Trúc, em không sao chứ? Hạo Nam, thật sự là như vậy sao? Anh thực ra mới là Trình Tổng thật sự. Tư Trúc, em nghe anh giải thích. Anh quả thực đã lợi dụng tài sản của em làm vốn để anh gây dựng lại sự nghiệp. Nhưng anh thề, anh đối với em là thật lòng. Không, Trình Tổng danh tiếng lẫy lừng lại rơi vào tình cảnh này sao? Bạch Mộng Mộng, cô đúng là quá ngu ngốc. Đã đến lúc này rồi, anh còn cứng miệng, đừng. Bạch Mộng Mộng, cô lại dám kể chuyện này cho Diệp Như Long. Với dã tâm của hắn, sau khi hắn biết Trình Tổng là ai, hắn có thay thế Trình Tổng không? Quả không hổ danh là Trình Tổng. Chuyện này cũng bị anh đoán ra. Diệp Như Long, cậu tính kế tôi. Lời cô vừa nói tôi đã ghi âm lại hết rồi. Đây chính là bằng chứng phạm tội mà. Bạch Mộng Mộng cô đích thân thừa nhận. Diệp Như Long, tôi khuyên cậu đừng làm mọi chuyện tuyệt đường. Chuyện này mà bị phanh phui, có lợi gì cho cậu chứ? Tôi không phanh phui đâu. Đoạn ghi âm nằm trong tay tôi. Cô và Trình Tổng giả đó chẳng phải đều phải nghe lời tôi sao? Cậu vô liêm sỉ. Mặc kệ anh, giành lấy con dao. Mất mạng đi. Hạo Nam, anh chảy nhiều máu quá. Em ở đây đừng động đậy. Anh muốn đi đâu? Đợi anh ở đây.
Cậu bình tĩnh lại đi. Một khi đã dính đến mạng người, sẽ không bao giờ quay đầu lại được nữa. Tôi đã sớm không thể quay đầu lại rồi. Tôi nói cho các người biết, Bạch Văn Kiệt cũng là do tôi lấy mạng. Các người khiến tôi mất đi tất cả. Tôi không còn lựa chọn nào khác. Cậu lấy mạng tôi đi. Hãy tha cho Từ Trúc. Tha cho cô ta. Để cô ấy đi tố cáo tôi, rồi phái đội chấp pháp đến bắt tôi sao? Vậy thì cậu lấy mạng tôi đi. Dù tôi có liều mạng, cũng sẽ bảo vệ Từ Trúc sống sót rời đi. Anh đừng bước tới nữa, Từ Trúc. Nhân lúc này mau đi đi. Anh đừng ép tôi. Diệp Như Long, chúng tôi nhận được tố cáo bằng tên thật. Qua điều tra xác minh, nhiều tội danh của anh đã được xác lập. Nếu tiếp tục chống cự, chúng tôi sẽ bắn mất mạng tại chỗ. Diệp Từ Trúc, cô thắng rồi. Hạo Nam, anh tỉnh lại đi. Hạo Nam, Hạo Nam ơi. Hạo Nam, anh tỉnh rồi. Từ Trúc, anh, chuyện trước đây đã qua rồi. Từ Trúc, cảm ơn em đã sẵn lòng tin tưởng anh. Anh đã sẵn lòng vì em hy sinh cả tính mạng. Em còn điều gì mà không thể tin anh nữa chứ? Từ Trúc, vết thương của anh. Bác sĩ cũng rất ngạc nhiên. Vết thương của anh đã lành lại ngay trong ngày. Ngoại trừ việc mất máu quá nhiều, không hề để lại bất kỳ dấu vết nào. Có lẽ chính là những thứ mà Lâm Phi và Bạch Mộng Mộng đã từng làm trên người tôi đã phát huy tác dụng. Tia sét đó không chỉ giúp tôi có được dị năng, mà ngay cả thể chất cũng được tăng cường. Đáng tiếc là đã để Bạch Mộng Mộng trốn thoát. Đội chấp pháp nể mặt cái tên Trình tổng giả mạo kia, nên không dám trực tiếp bắt giữ. Không sao, sớm muộn gì anh cũng sẽ khiến bọn chúng phải trả giá. Trình Hạo đã nắm được bằng chứng về việc chúng ta đổi mặt. Bây giờ phải bán công ty đi, rồi trốn ra nước ngoài. Sao hắn ta lại có bằng chứng của chúng ta? Bạch Mộng Mộng, cô đã làm gì sau lưng tôi? Anh đừng quan tâm tôi đã làm gì. Lần này anh phải nghe lời tôi. Ngày mai là đại hội thương mại rồi. Chỉ cần tôi nhận được sự ủng hộ của nhà họ Tần, cả Giang Thành sẽ nằm gọn trong lòng bàn tay tôi. Anh đừng có mơ nữa. Chúng ta không đấu lại Trình Hạo đâu. Kể từ khi đổi mặt, tình hình của tập đoàn Trình Thị ngày càng tệ hơn. Anh không tự biết rõ trong lòng mình sao? Tôi, kẻ hạ đẳng mãi mãi là kẻ hạ đẳng. Anh đừng có quên, tất cả mọi thứ anh có bây giờ đều là do tôi ban cho anh. Nếu không có tôi, bây giờ anh vẫn còn ở trong hộp đêm, vẫy đuôi trước mặt người khác đấy. Tôi lấy mạng cô. Sẽ tham dự, đặc biệt là Trình tổng. Cậu tuyệt đối đừng làm tôi mất mặt. Thiếu gia Thẩm, tại sao chúng ta vẫn chưa vào? Đương nhiên là đợi Trình tổng rồi. Sau khi vào trong, mày còn có thể chạm vào gấu áo của Trình tổng sao? Động não một chút đi. Đương nhiên chúng ta ở đây là để giả vờ tình cờ gặp anh ấy. Thiếu gia Thẩm, đến rồi kìa. Đây chẳng phải là Trình tổng sao? Thật trùng hợp quá. Phu nhân Trình, không đi cùng anh sao? Nếu không biết nói chuyện thì câm cái miệng thối của cậu lại. Phải. Tôi nào có quyền hạn gì để hỏi về tung tích của phu nhân Trình chứ? Tối nay, Trình tổng sắp một bước trở thành bá chủ Giang Thành thực sự rồi. Phu nhân Trình đang vui vẻ ở nhà đợi anh, chỉ cần tin tức là được rồi. Coi như cậu biết ăn nói đấy. Hạo Nam, hôm nay anh chắc sẽ không gây ra sai sót gì nữa chứ? Em cứ cảm thấy hôm nay có chuyện gì đó sắp xảy ra. Đừng nghĩ nhiều, hôm nay có thể xảy ra chuyện gì chứ? Thằng nhóc kia, bỏ cái bàn tay bẩn thỉu của mày ra cho tao. Sao lại là anh nữa? Cái gì mà lại là tôi? Từ Trúc, bây giờ cô đã là nữ chủ tịch xinh đẹp, nổi tiếng số 1 Kinh Châu rồi. Sao cô vẫn còn vương vấn tên trai bao này vậy chứ? Sao vậy? Chẳng lẽ tên nhóc này có thiên phú dị bẩm về mặt đó sao? Dù sao cũng giỏi hơn anh. Cậu, ngược lại là anh, sao cứ mãi tơ tưởng vợ người khác thế? Thật ghê tởm. Diệp Từ Trúc, cô có biết hôm nay nhà Trình tổng sẽ có đại hỷ sự không?
Dù sao tôi cũng đã bắt được mối quan hệ với Trình tổng rồi. Đến lúc đó, Thẩm gia chúng tôi phát đạt rồi. Cô có khóc lóc cầu xin, tôi cũng không cần cô nữa. Anh yên tâm. Tôi cho dù có mất mạng ở bên ngoài, cũng không cần anh bận tâm. Bảo bối, sao em lại nói những lời không may mắn như vậy chứ? Bảo bối yên tâm, em chỉ nói đùa thôi. Các người đúng là rảnh rỗi, nói nhảm với một người sắp mất mạng làm gì chứ? Trình tổng, anh phải dạy dỗ tên nhóc này một trận. Trong một dịp quan trọng như hôm nay, hắn làm sao vào được? Hạo Nam là chồng của tôi, đương nhiên là đi cùng tôi vào. Vậy thì tôi phải tiếc nuối thay cho cô Diệp rồi. Sắp phải thủ tiết rồi. Trình tổng hôm nay kiêu ngạo quá nhỉ? Bởi vì tôi có vốn liếng để kiêu ngạo. Qua hết hôm nay, tôi sẽ là bá chủ duy nhất của Giang Thành. Ngày mai chính là ngày mất mạng của cậu. Nhưng cậu yên tâm, tôi sẽ thay cậu chăm sóc tốt cô Diệp. Cậu dám đánh tôi? Bảo vệ, đem tên nhóc không biết trời cao đất dày này đuổi ra ngoài cho tôi. Anh quả thật là nôn nóng quá rồi. Ai đang la hét om sòm ở đây vậy? Ngô lão, ông đã đến rồi. Anh Hạo Nam, chị Từ Trúc, hai người đến sớm quá. Xin hỏi, đại diện Tần gia mà hôm đó tôi gặp? Đúng vậy, là tôi. Xin thứ lỗi cho Thẩm mẫu mắt kém, Ngô thị lại là đại diện của Tần gia ở Kinh Châu sao? Đại diện chỉ là tạm thời thôi. Sau hôm nay, địa vị của tôi chẳng phải sẽ cao hơn Ngô gia sao? Ngô lão, vừa nãy tên nhóc này không nói không rằng đã đánh tôi. Ông xem có nên đánh hắn ra ngoài không? Kẻo Tần gia chủ đến làm bẩn mắt ngài ấy. Anh nói anh Hạo Nam đánh anh, có chứng cứ không? Cần chứng cứ sao? Tôi muốn hắn ra ngoài thì hắn phải ra ngoài. Địa bàn của Tần gia, tôi không có quyền hạn. Vậy thì đừng trách tôi tự mình ra tay. Người đâu? Trình tổng, làm gì mà vội vàng thế? Một đại hội quan trọng như vậy, sao không thấy Trình phu nhân đến vậy? Cậu quản được sao? Tôi chỉ tùy tiện hỏi thôi, làm gì mà kích động thế? Chẳng lẽ Trình phu nhân không phải không đến, mà là không đến được? Cậu có ý gì? Không có ý gì cả, chỉ là quan tâm một chút thôi. Thằng nhóc, nếu không muốn mất mạng thảm quá, tốt nhất cậu nên kiềm chế một chút. Qua hôm nay, ngày mai, tập đoàn Trình Thịnh sẽ nhận được sự rót vốn từ Tần gia Kinh Châu, 10 tỷ vốn đầu tư. Đến lúc đó, tôi chính là vua của Giang Thành. Quy tắc của tôi chính là quy tắc của toàn bộ Giang Thành. Sợ rồi chứ gì, tôi sợ quá đi mất. Vừa nãy trên đường, tôi nhặt được một bản hợp đồng. Trình tổng, anh có biết trên hợp đồng viết cái gì không? Trên đó viết rằng tập đoàn Trình Thịnh phải chuyển nhượng vô điều kiện cho tập đoàn Hoa Diệp. Hình như là anh đã bán công ty cho tôi rồi. Nói cách khác, tập đoàn Trình Thịnh bây giờ chỉ là một cái vỏ rỗng. Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Sao lại không thể chứ? Trên đó còn có chữ ký tay của anh đấy. Không thể nào, đây không phải là tôi ký. Mày dám làm giả hợp đồng? Mày có tin tao sẽ bảo gia chủ Tần diệt mày ngay lập tức không? Các vị, tôi nghe nói Trình tổng luôn bình tĩnh trước mọi thay đổi và không hề hoảng loạn khi gặp nguy hiểm. Mọi người có cảm thấy Trình tổng hiện tại đã thay đổi không? Hình như đúng là như vậy thật. Cảm thấy gần đây Trình tổng cứ như thể đã thay đổi thành người khác. Cậu đang nói linh tinh gì vậy? Tôi chính là Trình tổng thật đây, chỉ chờ câu này của anh thôi. Trương Bằng, mau ra đây nói cho mọi người biết những năm qua Trình tổng đã làm những chuyện tốt nào. Trương Bằng, tên phản bội này. Trương Bằng này không phải là giám đốc tài chính của tập đoàn Trình Thịnh sao? Đó là trước đây, bây giờ anh ta đã sớm bị Trình tổng sa thải rồi. Các vị, tôi đã làm việc tận tụy ở tập đoàn Trình Thịnh hơn 10 năm, không chỉ bị Trình tổng ruồng bỏ, mà còn vì nắm giữ bí mật của Trình tổng, suýt chút nữa bị thủ tiêu. Trình tổng sao lại làm ra chuyện này? Trình tổng thật sự đã thay đổi rồi. Trong vòng 3 tháng gần đây, Trình tổng không chỉ rút lại khoản quyên góp xây sân bóng đá cho trường tiểu học Hy vọng, mà còn nhiều lần biển thủ công quỹ từ quỹ từ thiện để bù đắp vào chỗ trống của công ty, thậm chí còn mua thêm tài sản riêng, còn bị nghi ngờ làm giả sổ sách, trốn thuế. Tôi chính là không thể chịu đựng được điều này, sợ phải gánh tội thay Trình tổng chịu tai họa vô cớ, nên mới dứt khoát rời khỏi tập đoàn Trình Thịnh.
Vu khống. Toàn bộ là vu khống. Đừng nói chắc chắn quá như vậy. Trình tổng, những bằng chứng này đều do phu nhân Bạch Mộng Mộng của anh tự tay giao cho tôi đấy. Trên đó còn có chữ ký tay của anh. Trình phu nhân là người thân cận nhất của Trình tổng. Nếu cô ấy muốn tố cáo Trình tổng, độ tin cậy vẫn rất cao. Cô ấy tuyệt đối sẽ không tận tay giao bằng chứng cho cậu. Tại sao lại không thể? Cậu đang lừa gạt tôi sẽ không mắc bẫy đâu. Bạch Mộng Mộng tuyệt đối sẽ không giao những thứ này cho cậu. Sao anh lại chắc chắn như vậy? Các vị, lý do Trình phu nhân hôm nay không đến là vì một khi chuyện này bị phanh phui, Trình tổng trong lúc bận bách sẽ làm ra chuyện tổn hại đến cô ấy. Cậu nói dối. Vậy anh nói cho tôi biết tại sao Trình phu nhân hôm nay lại không đến? Cơ thể không khỏe, hôm nay không thể đến được. Nói bậy. Bạch Mộng Mộng 2 ngày trước còn bắt cóc Diệp Tư Trúc. Diệp tổng, chuyện này e rằng anh không biết nhỉ? Bạch Mộng Mộng làm thì liên quan gì đến tôi? Dù sao thì tôi cũng sẽ không thừa nhận những điều này. Cậu hãy dẹp bỏ ý nghĩ đó đi. Tại sao anh lại có thể chắc chắn rằng cô ta sẽ không phản bội anh? Cô ta đâu phải chưa từng làm chuyện này. Anh cũng biết đấy. Cô ta không chỉ phản bội tôi một lần. Hay là anh tin tưởng cô ta sẽ không phản bội anh là vì anh biết cô ta đã mất mạng rồi? Cậu đang nói linh tinh gì vậy? Bảo vệ, kéo hắn ra ngoài. Hắn ta nói gì? Trình phu nhân đã mất mạng rồi. Người này có vấn đề về thần kinh, mau đuổi hắn ra ngoài. Đúng vậy, Bạch Mộng Mộng đã mất mạng rồi. Hơn nữa còn là bị Trình tổng đích thân lấy mạng. Cậu biết gì mà nói? Đây là thú vui giữa vợ chồng chúng tôi. Hai vợ chồng anh bình thường rảnh rỗi quá phải không? Vậy cái này giải thích thế nào? Anh Trình, chúng tôi đã ở trong văn phòng của Trình tổng. Vậy anh hãy mở tủ đông ra để mọi người xem rốt cuộc Trình phu nhân có ở bên trong không. Không thể nào. Tôi không biết cô ấy sẽ. Bình thường chúng tôi chơi xong cô ấy tự mình đi ra mà. Trình Hạo, bằng chứng đã rõ ràng, cậu còn không chịu thừa nhận sao? Không thừa nhận cũng không sao. Bây giờ cứ để pháp y đến tiến hành kiểm nghiệm xem rốt cuộc Bạch Mộng Mộng đã mất mạng như thế nào. Trên cổ có dấu vân tay của Trình tổng anh hay không? Sớm đã nghe nói Bạch Mộng Mộng là kẻ dùng sắt để leo lên vị trí cao, không ngờ lại có kết cục như thế này. Nhưng Trình tổng cũng không thể lấy mạng người chứ? Đúng vậy, người là do tôi lấy mạng đấy. Vậy thì sao chứ? Dù sao thì nhà họ Tần cũng sẽ bảo vệ tôi. Một Bạch Mộng Mộng không có chỗ dựa, mất mạng rồi thì thôi, các người có ai sẽ quan tâm chứ? Mạng sống của loại người này chẳng đáng giá gì. Các vị ở đây đều là những người có quyền có thế ở Giang Thành. Ai lại đi quan tâm đến mạng sống của một con kiến hôi chứ? Tôi quan tâm. Bất cứ ai cũng không có tư cách tước đoạt mạng sống của người khác. Ai thích quan tâm thì cứ quan tâm. Ngô lão, tôi muốn gặp Tần gia chủ ngay bây giờ. Vậy xin mời Tần gia chủ xuất hiện đi. Đã để mọi người chờ lâu rồi. Nói thật không giấu gì, tôi chính là Tần gia chủ, Tần Hạo Nam. Anh ấy chính là Tần gia chủ sao? Mọi người trật tự chút. Xin Tần tiên sinh nói rõ hơn. Rất nhiều người ở đây hẳn đã gặp qua. Đúng vậy, 3 tháng trước Tần gia tôi có ý định hỗ trợ một thế lực ở Giang Thành. Thế là tôi từ Kinh Châu đã đến Giang Thành, lấy thân phận người thường tên là Thành Hạo Nam, muốn âm thầm khảo sát cái gọi là người giàu nhất Giang Thành, Trình Hạo. Nhưng trong quá trình khảo sát, tôi phát hiện ra vị Trình tổng này là một tên bại hoại, ngoài mặt vàng ngọc, bên trong thối nát. Hắn đã tự tay lấy mạng vợ mình. Xét thấy như vậy, rất khó để giao phó trọng trách. Tôi tuyên bố, Tần gia tôi chính thức hủy bỏ hợp tác với tập đoàn Trình Thịnh, chính thức hợp tác với tập đoàn Hoa Diệp. Đồng thời, tôi còn muốn ngỏ lời cầu hôn với Diệp tiểu thư. Tư Trúc, em có đồng ý gả cho tôi không? Mang xính lễ lên.
Thật sự xin chúc mừng Tần tiên sinh, không chỉ thay Giang Thành trừng trị cái ác mà còn tìm được lương duyên, thật đáng mừng đáng chúc. Đúng vậy, Tần tiên sinh cũng coi như là con rể của Giang Thành chúng ta rồi. Người dân chúng tôi đây cũng cảm thấy vinh dự lây. Tần tiên sinh và Diệp tiểu thư quả thực là trai tài gái sắc, trời sinh một cặp. Hèn chi Tư Trúc luôn đối xử tốt với hắn như vậy. Hóa ra chúng ta vẫn luôn đối đầu với một nhân vật lớn. Không thể nào. Hắn không thể là người của Tần gia, hắn không thể là Tần tiên sinh được. Nếu tôi không phải Tần tiên sinh, vậy Trình tổng thử nói xem tôi là ai. Tôi Trình Hạo đã bị tố cáo đích danh, thêm các tội danh khác, tổng hợp nhiều tội danh để xử phạt. Phán quyết dành cho anh là tử hình. Dẫn đi. Vô cùng xin lỗi, sự cố nhỏ vừa rồi đã ảnh hưởng đến hứng thú của mọi người. Bây giờ tôi tuyên bố vở kịch đã kết thúc. Xin mời mọi người thoải mái thưởng thức bữa tiệc tối. Hôn một cái. Hôn một cái đi. Mẹ, con cuối cùng đã báo thù cho mẹ rồi. Con trai của mẹ hiện đang sống rất hạnh phúc. Mẹ, xin cứ yên lòng. Đúng vậy đó mẹ. Mặc dù con chưa từng gặp mẹ, nhưng mẹ cứ yên tâm. Chúng con nhất định sẽ sống thật tốt. Hạo Nam, em có chuyện này muốn bàn bạc với anh. Sao thế? Em muốn chuyển giao toàn bộ tài sản của tập đoàn Hoa Diệp cho anh. Có chuyện gì vậy, Tư Trúc? Em không gặp chuyện gì chứ? Anh nghĩ đi đâu vậy? Em có thai rồi. Thật hay giả vậy? Cẩn thận em bé. Mẹ còn đang nhìn đấy. Mẹ ơi, mẹ thấy chưa? Con sắp có con rồi. Vậy nên chuyện em vừa nói, anh có đồng ý không? Được. Sau này mọi việc của công ty, anh sẽ toàn quyền phụ trách. Nhưng quyền kiểm soát thực tế của công ty vẫn nằm trong tay em, Tư Trúc. Nếu em thấy anh làm không tốt, em có thể sa thải anh bất cứ lúc nào. Anh yên tâm. Sau này em định ở nhà chăm sóc em bé rồi.